Thầy mò mới chế được cái này, các em muốn thử không nè? Em cũng muốn thử. Giờ cái gì mà đẹp dữ thế? Em muốn thử thầy. Đưa ngón tay vô. À, Giống ngón tay đây nè, kẹp lên nó đã lắm. thầy dụ em. Đây là cái bộ nguồn 5V, hai bộ nguồn 5V, hai bộ nguồn 5V á thì nó trở thành 10V. Nếu chúng ta đấu nè ha, 220 vào, 220 vào cái này dưới này, cái này dưới này. Rồi, xin chào tất cả các bạn nha, chào Long Remix, chào Trung Kiên, chào Hoang Doan Hoa, chào Phương Phạm. Rồi bây giờ vậy nè, cái này á là mình có một bộ nguồn nha. Ví dụ như mình có một bộ nguồn này ha, mình lấy ra cho coi các bạn coi nha. 220 á vào đây, điện 22 vào đây thì mình có hai cục nguồn thì mình đấu nối song song với nhau. Còn nếu mà cái bộ nguồn này mỗi một bộ nguồn vậy là nó có 5V thôi. Xin chào anh Lê nha, chào Vinh Quang Lê nha.
Rồi mình đo thử nè, một bộ nguồn chỉ có 5V thôi. Này các bạn thấy nè, đúng 5V đúng không? Một 5V. 5V nữa. Dưới chưa hoạt động. Đây nè, 5V nè. 5V. 5V. 5V đây, đó 5V. Ở trên cũng 5V. Thì mình muốn có 10V. Muốn có 10V đi ra thì mình phải mắc nối tiếp nó nha, mình mắc nối tiếp nó. Đây là điện thế 10V đi ra nè. Đây. Các bạn thấy không? 10V đúng không? Nè, 10V nè. Đó, 10V. Muốn lấy 10V thì cái cộng này nè. Cộng trừ. Thấy không? Ví dụ như cái dưới là cộng nè, cái qua trừ thì quay qua cộng. Đó, rồi cái còn lại là cái trừ. Thì hai cái này á là 10V. Rồi bây giờ á, mình mắc song song như vậy nè. Có nghĩa là ở đây 5V, đây 5V, mình lên là 10V, nhưng mà mình mắc nối tiếp với nhau. Nè, mình mắc nối tiếp với nhau nè. Thì 10V này á, cái dòng của nó chỉ có, ví dụ như cái này 70A, cái này 70A. Mình bắt 10V á thì cái dòng của nó cái dòng của nó vẫn là khoảng 70A. Còn nếu mà mình mắc song song á thì vẫn 5V, nhưng mà cái dòng nó tăng lên là nhiêu? 140A. 140A. Như vậy thì mình thử cái dòng cho các bạn xem nha. Đây là 12V nè. Rồi bây giờ cho nó cái kẹp đi ha. Đây là trừ nha các bạn, điện thế trừ nha. Đây mình dùng cái kẹp. Rồi mình kẹp vô đây luôn nha các bạn. Kẹp đây luôn đây ha. Rồi ở đây là trừ nè nha các bạn. Rồi bây giờ ở đây là cộng nè. Cộng nè. Bây giờ mình chạm vô á. Mình chạm vô thử coi, mình đo đồng hồ coi nó bao nhiêu ampe nha. Các bạn nhìn ngược nha. Nó lên được 9A nha các bạn. Rồi bây giờ để đo cái đó thì nó không có chính xác lắm. Bây giờ mình đo cái kiểu này đi. Mình lấy một cái que này cũng giống như này nha. Bây giờ mình cho nó như thế này, mình đo ampe cho nó dễ hơn nha. Đây. Rồi các bạn nhìn thấy không? Thấy rõ không? Hạ xuống đi.
Như vậy thì cái ampe này là mình thử ra 12V. Mình thử 12V nè các bạn thấy không? Có đồng hồ đo ampe luôn nè. Tắt rồi. Cái máy nguồn này á là khi mình hàng với nhau á thì nó sẽ bị chạm. Nó bị chạm là nó bị tắt nguồn nó bảo vệ đó. Nó lên khoảng 40 ampe nha các bạn. Lên khoảng 40 ampe. Có nghĩa là mình mắc cái nguồn này 5V 70A, mình mắc hai cái là thành 10V thì chỉ ra có 70A là tối đa thôi. Nhưng mà nguồn này á, nhiều khi nó không có chạy hết công suất của nó được. Đó, bây giờ mình mắc lại cái nguồn này 5V, cái nguồn dưới 5V mình mắc là thành 5V nhưng mà song song với nhau nha các bạn, song song với nhau. Coi nó như thế nào. Trừ nè, mình mắc vô trừ nè. Trừ đây, mình mắc vô trừ. Rồi một cọng dây nữa là cộng, mắc vô cộng. Mình dùng cái cọng dây nó to to chút xíu thôi. Đây cộng đây. Mình mắc như thế này á là nó là 170A mà nó 5V nha các bạn. Cộng vô cộng đây. Nguồn này nó ghi là 5V 70A. Thì bây giờ mình mắc song song với nhau. Đó, thì nó trở thành là 5V 140A. Rồi 140A thì mình hàng cái cell pin được hay không ha? Thử coi sao nha. Rồi mình coi thử cái độ lửa nó coi như thế nào nha các bạn. Ha, có bộ là độ lửa nó cũng đỡ ha. Chảy luôn nha các bạn, chảy luôn á. Rồi còn lại đó là các bạn ngày mai hoặc là ngày mốt rồi đó, thầy mò sẽ làm một cái bộ gọi là cái bộ timer, là cái bộ hẹn giờ đó, có nghĩa là bộ xung nhịp á, để nó tác dụng với cái thằng này để mình làm cái hàng cell pin ha các bạn ha. Là hai cục này có thể hàng cell pin được nha, 140A. Này có thể không? Cái này mình có thể hàng cell pin được, ok nha. Chảy ra luôn ha. Cái này là để mình để sắt cho nó hàng được không các bạn? Chứ cái này là thấy nhôm với thiếp rồi là ok hết này ha. Đôi khi mình phải có nghiên cứu mình mới được lên được nhiều thứ nha các bạn. Mình phải nghiên cứu nha.
Rồi bây giờ mình thêm một cái nữa nha. Bây giờ mình thêm một cái nữa. Như vậy thì cái volt á nó càng nhỏ mà cái ampe nó càng lớn á, thì cái dòng nó đi rất là mạnh. Mà đi mạnh như vậy thì nó sẽ gây ra cái tia lửa, nghĩa là nó làm nóng cái dây dẫn mình lên, và nó có thể là đốt nóng mọi thứ ở đường trước nó. Ở đường sau nó thì không sao nghe các bạn. Ở sau nó là nó không có nóng nha, chỉ nóng ở đường đầu thôi. Rồi bây giờ tiếp tục nè. Mình bỏ cái sợi dây này vô trong cái trừ nha. Cái này là thí nghiệm để cho các bạn sau này các bạn sẽ làm cái cell pin á, hàng cell pin á, các bạn có thể hàng được cell pin nha. Rồi. Cái này là chì là không có là cái thành vấn đề nha các bạn. Chì không thành vấn đề gì hết. Để mình kiếm cái gì mình hàng cái coi. Rồi bắt đầu mình lấy đồng hồ đo mình đo thử nè. Nó lên tới 50 ampe luôn nha các bạn. À nhìn là 50 ampe luôn. À nhìn kỹ nha. Năm mươi 51 ampe. 51 ampe. Một trăm lẻ chín ampe. 109 ampe. Có nghĩa là khi nó chạm là nó cháy nổ, là có nghĩa là ok ha. Dây này không nóng nha các bạn, dây này bình thường. Đây dây bình thường, không nóng. Như vậy thì hai cái cục nguồn 5V này nè, các bạn có thể làm chế lên được gì? Bắt song song đó các bạn có thể chế được cái hàng cell pin được. Ở đây mình không có chuẩn bị nha, nhưng mà có thể là hàng cell pin này được nha, hàng cell pin này được. Và cái cách hàng như thế nào thì còn các bạn phải học nghiên cứu thêm và chế thêm cái bộ timer đó, cái bộ điều khiển đóng ngắt đó, nghĩa là nó ngắt cái, thấy không? Thì các bạn dùng cái bộ như đóng ngắt của cái bộ hẹn giờ đa hài nè cũng được nè, 3 số 5 nè, hoặc là cái gì cái relay đó, cái relay của cái đề á, cái đề á, đóng ngắt cái là nó đóng relay cái là nó sẽ chạm hai cái này xuống dưới á, xuống dưới cái bo mạch của chúng ta vậy nè. Đó là nó sẽ chảy, nó chảy giống gì nè ha. Có nghĩa là khoảng 100 mấy chục ampe là 170 ampe là 140 ampe là ok đó, được đó. Vậy là hai cục này các bạn làm được xe hàng cell pin nha. Các bạn hiểu không nè? Rồi cảm ơn, nhìn lại coi các bạn bóp cái gì trên đây nè, nhắn tin cái gì nè. Bán em một hàng, mỗi hàng lên Shopee đi các bạn ơi, lên Shopee nha, bấm vô chữ thầy mò có chảnh nha. Rồi chào Minh Ngọc, Trương, Lê Văn, Vinh Lê Văn, anh Lê, Thanh Tòng, Như Ý Trương, Cường Lê và Bus Ehead, Colin Australia, Cờ Việt Nguyễn nha, Bùi Bảo Long, Văn Vương, Trần Vương. Cảm ơn các bạn đã tham dự cái buổi livestream này ha. Các bạn cho mình một like đi,
500 mấy chục người mà mới có ngàn mấy like vậy. Cho thêm một like coi. Các bạn xem mà viết là các bạn quên cho like hết rồi. Mình thí nghiệm. Trần Vương hả? Hâm mộ thầy đã lâu hả? Rồi ok. Cảm ơn em nhiều nha Trần Vương. Nè các bạn thấy không? Lên tới 100, để ngược lại cho các bạn thấy nè. 100 mấy? 109 ampere nha. 109 ampere. Kinh khủng không? Tại vì mình kẹp vô cái dấu trừ á, cái điện thế trừ á, nên nó báo dấu trừ lên trước. Rồi, bây giờ mình sẽ lấy giấy viết ra để mình giải thích các bạn tại sao mà nó nóng chảy như thế này. Ha. Và lý do tại sao mà người ta làm cái máy hàng á, người ta làm những cái sợi dây này nè, nó nhiều sợi lỗi nhỏ nhỏ xíu xíu à. Nhiều lỗi nhỏ nhỏ, mà tại sao không làm một sợi nhỏ ở một sợi lớn mà làm một sợi nhỏ? Các bạn nào biết không? Các bạn nào biết điều đó không nè? Cái máy hàng mình đó. Nè cái này các bạn làm như thế này nè, sau này các bạn sẽ làm như thế này nè và đóng ngắt được nè. Ha. Đó, là nó sẽ hàng được cho các bạn ha. Ví dụ như này ha. Nhưng mà phải làm một cái timer nữa nha các bạn, để đóng ngắt cái gờ đó. Cái này nè. Thấy không? Là nó sẽ dính ha các bạn ha. Mình làm cái tay mình không có nhanh nha các bạn. Cái kia thì nó sẽ nhanh hơn. Cái kia thì nó sẽ nhanh hơn. Cái loại kia thì nó sẽ nhanh hơn nha các bạn. Mình ở đây mình chưa chuẩn bị cho các bạn sẵn, giờ các bạn sẽ nghiên cứu được cái này ha. Đó. Đó. Còn thấy không? Thấy chưa? Thấy không? Có nghĩa là mình chích nó như thế này á thì nó sẽ không nhanh được bằng cái rờ le. Mình gắn vô cái rờ le của xe máy á, xe Honda đó. Thấy không? Cho nó đóng ngắt một cái. Đóng nhanh nè, đó, đóng nhanh gì đó, nó nhanh hơn cái tay mình nhiều nên nó sẽ đều. Nè. Này gần này các bạn ha. Đó. Đó. Thấy chưa? Như vậy thì muốn mà dùng hai cục nguồn này để mà hàng xe pin thì các bạn phải dùng một cái rờ le thêm nha. Hoặc là cái mạch 3 số 5 để điều khiển cái tốc độ mà nó nạp đường này nè, thấy không? Tốt nhất thì cơ học thì các bạn có thể dùng cái gì biết không? Cái rờ le, cái rờ le đó. Bữa đây mình không có rờ le để thử cho các bạn. Nhưng mà thử gì như vậy là các bạn biết không? Sở dĩ mà nó chạm với nhau như vậy để nó chảy cái thiết này ra là do cái ampere nó cao á. Ampere này nó nhập lên nó cao nè, nó sẽ làm nóng cái tiếp điểm này nè. Nên nó sẽ chảy nó ra thôi, nó đơn giản vậy, nó không có gì chân khác hết đó. Đó, các bạn thấy không? Nó đơn giản thôi à. Để tôi kiếm cái đầu thứ này nè. Mà đóng xe pin á, đây nè, đóng xe pin nè, thấy không? Ví dụ như đóng xe pin nè, giờ cái xe pin là nó gì ha? Nếu có bãi hai cây gần sát bên á, cái cây giống gì nè, mình lấy cái cây nhọn của cái gì để mình làm một cái video nghiêm chỉnh. Đó. Rồi mình đăng lên cho các bạn xem luôn. Còn ở đây mình livestream cho các bạn thấy để các bạn về thí nghiệm. Mình dùng cái này nè, mình dùng cái đuôi của con này nè để mình làm cái đầu này nè, thấy không? Rồi mình làm hai cái sát bên đó, cái mình đóng như nè, mình để như nè ha. Để như nè. Đó. Rồi bắt đầu là có cái cây ấy xuống như này ha, là các bạn tự chế nha. Đó. Đó, thấy không? Thấy chưa? Nó sát á là nó sẽ ngon hơn nha các bạn. Nó sát á.
Gờ le không nổi thì mình dùng con MOSFET các bạn, làm cái mạch dao động MOSFET á, đi bằng con MOSFET á thì nó sẽ chịu nổi. Còn rờ le á thì mình dùng cái rờ le đề á, đề Honda được xài được, cái đấy mấy bạn cũng làm được á. Mấy bạn cũng làm ok á. Bây giờ mình hỏi mấy bạn nè, mình hỏi ở trong các anh em đây nè, đây là những cái điện tử, thấy không? Ngoài ra mấy anh em có muốn học về thiết kế cái này không? Đèn led full á, nghĩa là đèn led full color mình thiết kế rồi mình lập trình cho nó đó. Các bạn muốn đầy đủ hết ha, khoảng 500 like đó ha, thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái này. Biết lập trình cho nó để điều khiển tòa nhà hay là ít ra cũng trang trí ngôi sao đồ này kia đó, thì mình sẽ chỉ cho các bạn cái cách làm được hết 100% là được. Các bạn muốn giấu nghề các bạn làm gì các bạn làm được, thiết kế được, làm quảng cáo được thì ok quá. Cái này nó thuộc về lĩnh vực quảng cáo trang trí. Thầy Mò đã đăng rất là nhiều video về cái lĩnh vực led này, nhưng mà cũng thấy ít có người hưởng ứng. Cái này mình cũng có thể kiểm tra cái cục nguồn mình coi nó có đạt tiêu chuẩn không nha các bạn. Kẹp nguồn vô nè. Rồi. Lủng lỗ luôn ha. Chảy luôn ha. Ở tay mình cầm này không nóng nha các bạn. Sợi dây nó không nóng, chỉ nóng cái chỗ đầu thôi. Rồi nhôm chảy luôn. Chứng tỏ cục nguồn này tốt ha các bạn ha. Tốt không? Như vậy thì đóng cái xe pin này là ok ha các bạn ha. Đóng bình thường vô tư luôn á. Chì á, hàng thì ok khỏi nói luôn. Nóng á. Đó, nóng á, dính luôn, cứng kháng luôn ha. Chì là hàng chì vô tư ha các bạn ha. Nè. Cái này kẹt kẹt á, thì các bạn không có máy hàng á, không có máy hàng chì á, thì bỏ cái này vô hàng cũng được ha các bạn ha. Chì nó chảy nè.
Ghê chưa? Đo vòng vô nhé, đo vòng ở bên này nè. Vòng nè. Lên tới 100 mấy chục ampe luôn. Đó, chỉ nóng khu này nè, nó nóng quá nên nó bị cháy dây ha. Mình gắn cái dây to hơn chút xíu nữa. Mình có cái đầu giống gì nè thì nó sẽ không có bị cháy. Cục pin nó không có nóng nha bạn. Mình chỉ tiếp xúc ở trên đây thôi. Cái này ở dưới đây không có nóng nha. Thôi. Bữa nay cũng không kịp chuẩn bị nhiều thứ cho các bạn lắm. Sắp tới á, thì cái video này mà được 200 like thì mình sẽ làm cái hướng dẫn led full cho các bạn ha. Còn sắp tới mình sẽ làm những cái video chẳng hạn như là những cái mạch điện ứng dụng, những cái mạch điện gọi là lý thú á. Ví dụ đây là mình đang nghiên cứu nhiều cái mạch điện lý thú đây nè. Rất là nhiều mạch âm thanh, mạch đèn chớp tắt hay là một số là cái mạch lý thú mà các bạn đơn giản dễ làm đó. Rồi một cái miếng này nè, mình có đăng lên Shopee á là mình bán cho các bạn một miếng gì là 30.000 hay như đó, 39.000 hay 30.000 gì không nhớ. Nhưng mà mình sẽ tặng cho các bạn một vài con linh kiện ha, để các bạn có thể cắm cái này ha về thực tập. Tặng cho các bạn vài một con linh kiện trên đó để các bạn thực tập. Thì các bạn bo này hình như mình bán không biết bao nhiêu tiền đó, như 30 mấy 40.000 gì đó. Rồi nếu các bạn mà đam mê này thì các bạn mua về để các bạn gắn. Thì các bạn muốn mua cái này thì các bạn lên cái Shopee á, lên cái trang chủ Shopee các bạn bấm cái chữ thầy mò vô. Rồi thì bán. Thì hiện nay thì thầy mò có 2 cái rồi chưa? Các bạn nào tới trước thì các bạn đặt trước. Rồi, xin chào các bạn ha. Hẹn các bạn video ngày mai nha. Alo alo, nghe rõ không các bạn? Alo alo. Alo alo. Hình ảnh nó đang bị cuốn trôi các bạn ơi. Rồi xin chào tất cả các bạn nha. Để thấy các bạn đợi lâu quá mình nôn nóng quá. Alo alo alo. Các bạn nào mà nghe rõ trả lời giùm cái nè. Rồi, Chi đam mê năng lượng mặt trời, Thoa Mai, Văn Lợi, Thoa Mai. Rồi chào tất cả các bạn ha, chút xíu mình chào sau nha. Các bạn đông đủ mình chào một lần nha, là chào tất cả các bạn luôn nha. Rồi, hôm nay mình sẽ học một bài học khá là hay luôn các bạn. Trả lời các bạn ở trên nhóm hoặc là các bạn ở trên Zalo á, thì các bạn hỏi mình là thầy ơi em có một cái motor. Cái motor này nè các bạn. Motor này motor DC nha, 555 hoặc là 755 hoặc là 775 hoặc là
885 hay là 8 gì đó ha, 20W 30W gì đó. Mà thầy ơi bây giờ em muốn có cái motor này nè, mà bây giờ á, là không có cái bình để xài và không có cái thì mình không xài bình không vậy ha, câu thẳng 220 vô được không? Hôm nay mà thầy Mò sẽ làm thí nghiệm cho các bạn là câu thẳng 220 vô cái này luôn nha. Nhưng đòi hỏi phải có một dàn lính tráng đi theo sau, thấy không? Chứ không phải trực tiếp mà đi vô được nha các bạn. Phải có tụ nè, cái này kia nọ nữa nè, thấy không? Và cái cách mình có thể làm điều tốc cho nó luôn, có thể mình chỉnh tăng giảm cho nó luôn nha các bạn. Tăng giảm điều tốc cái này luôn. Rồi cách làm như thế nào thì mình để đông đủ các bạn vô rồi mình sẽ thực hiện cho các bạn xem. Các bạn tiện tay like cho mình một phát ha, rồi share cho mình một phát luôn. Cái cách like cách share nó là như thế này nè các bạn. Cái này là video đúng không? Đây là video nè. Các bạn bấm vô video ra các bạn xem nè. Rồi các bạn thấy có quảng cáo thì các bạn có thể bỏ qua. Nếu mà quảng cáo nào mà thích hợp mình thì mình mua hàng bên đó. Tại quảng cáo thì nó kiểu như nó cho mình xem thôi. Rồi. Rồi bây giờ đây này ha. Bây giờ các bạn xem đây, đang xem nè, các bạn thấy nè, ở dưới đây bình luận nè. Các bạn sẽ bấm vô đây để bình luận nè. Rồi các bạn có thể bình luận nè. Cái gì đây chẳng hạn ha, hay là câu hỏi gì đó ha. Bạn bấm vô. Rồi các bạn muốn share đó. Đây là các bạn thấy nè, thấy rõ nè ha. Rồi các bạn muốn share á thì các bạn bấm cái dấu này nè, cái dấu chéo này nè, bấm bóc ra. Rồi các bạn nhìn thấy chữ share nè, chia sẻ nè, các bạn chia sẻ. Đây để thầy Mò chia sẻ luôn ha. Chia sẻ luôn, chia sẻ bài đăng nè. Rồi mình bấm là thầy Mò đi ha. Ghi nội dung là motor 12V DC cắm 220 10V AC chạy không hay là cháy. Rồi chia sẻ nè. Rồi chia sẻ ha. Trong cái lúc này mình làm khơi khơi nha các bạn, để cho các bạn vô đông đủ mình chiến luôn nha các bạn. Rồi các bạn bấm like nè, đây có 10 like 35 người đang xem mà có 10 like thôi. Bây giờ mình bấm vô like nè, đó like cái ha các bạn ha. Mình mà tự like mình cái thì nó kỳ quá. Rồi kệ chơi luôn đi. Rồi các bạn thấy trò chuyện nè, rồi các bạn bấm vô chữ trò chuyện. Rồi hiện nay có 39 người rồi, các bạn xem ha, tiếp tục nha. Ủa lộn, còn cái này nữa, bấm vô chữ chéo, bấm chữ xe nữa nè. Mình xe này là mình vuốt lên đây ha, vuốt qua đây, bấm vô 3 chấm. Rồi trong đây cái 3 chấm đây các bạn coi đây nè, trên đây nè nó có nè, tin nhắn là cái vuốt qua, thấy chữ Zalo. Thấy chữ Zalo, bấm vô chữ Zalo. Rồi các bạn bấm trên nhật ký nè, đó. Chia sẻ nhật ký nè không? Nó hỏi mình chia sẻ hay không, bấm vô. Rồi hoặc là mình bấm cái người nào đó mình muốn chia sẻ cũng được. Rồi đó, thế là mình đã chia sẻ rồi các bạn ha. Rồi các bạn là chưa đăng ký thì bấm chữ đăng ký, bấm chữ đăng ký vô. Rồi bấm vô cái chuông nữa ha. Bấm chữ đăng ký. Rồi các bạn nào mà muốn xem danh sách á thì các bạn vô trong đây nè. Vô chỗ kênh thầy Mò ha. Vô kênh thầy Mò rồi coi chữ danh sách nè. Đây là danh sách nè. Vô danh sách. Các bạn vô danh sách thì có nhiều cái danh sách lắm. Danh sách trực tiếp nè, 26 video nè, danh sách đo và nhận biết linh kiện nè. Rồi các bạn bấm vô tiếp tục nè. Thấy không? LED và thiết kế nè. Corel nè. Các bạn học Corel nè, rồi học thiết kế ngôi sao nè. Rồi tất cả các video nè. Rồi tiếp tục nè. Bấm xuống cái mũi tên nè. Đó, bấm mũi tên thì các bạn thấy là nhật ký công trình nè, 67 công trình, 67 cái video mà nhật ký công trình nè. Rồi VOM là tất cả các video mà hướng dẫn sửa đồng hồ nè. Mình bấm vô là mình thấy có 20 mấy, 10 mấy cái video để sửa đồng hồ. Toàn là chuyên cái đồng hồ không à. Nhớ không các bạn ha? Chỉ có đồng hồ thôi, đồng hồ đo đó. Còn nếu không thì các bạn trở về thì bấm nút này nè. Mấy chú mấy bác nhiều khi điện thoại chưa sử dụng kịp á. Rồi các bạn bấm nè. Review sản phẩm nè. LED và ngôi sao, LED và nói về 31 video nè. Các ngành nghề nè, kệ hàng sản phẩm nè. Rồi sửa chữa mẹo kỹ thuật đèn LED nè, sửa chữa hệ thống nước nè. Rồi bắt đầu những cái mẹo giặt nè. Rồi bí mật cho hội viên nè, rồi bẫy chuột nè, nói chung là rất là nhiều. Rồi bài học sửa mò nữa ha, có bài học sửa mò nữa, bấm vô hiển thị tất cả luôn. Rồi, thì các bạn vô danh sách thì sẽ có nha, sẽ có. Rồi bắt đầu qua cộng đồng. Cộng đồng là thông báo ở đây mới nhất, ví dụ đây là thông báo mới nhất 2 phút nè. Là motor 12V cắm điện nè, mình đang chia sẻ hồi nãy đó, là đang trực tiếp đó. Là các bạn vô cái cộng đồng. Rồi ha. Rồi như vậy thì các bạn chỉ vô 2 cái thôi, vô danh sách rồi video là video mới nhất nè. Video hôm qua là 106, này 107 nè. Đó, các bạn cứ xem từ từ. Rồi ok. Vậy thì các bạn có biết
có biết like, có biết bình luận rồi, có biết ấy rồi ha. Trong vòng 1 giờ đầu tiên, 1 giờ đầu tiên hoặc là 20 từ đây tới ngủ tới sáng mà video được 200 like thì mình sẽ để video này lại. Còn nếu không thì mình sẽ xóa nha các bạn ha. Rồi bây giờ nè, cái motor này nè, cái motor này bây giờ á là điện 220 là từ đây nè chạy vô đây nè. Đó, thầy mò có 3 cái tụ này, bây giờ kiếm được 3 tụ này thôi, chứ còn 3 cái tụ mà giống nhau á, tụ này á, tụ này để coi tụ này bao nhiêu nha. Tụ này để coi bao nhiêu. 3 cái tụ này nè. Thì bây giờ mình có cái gì mình làm ở đó, mình thí nghiệm mà. Không thấy đường luôn các bạn ơi. Tụ này là 475 nha các bạn, 400V, 475 400V. Rồi 475 400V hai cái, còn cái này là nhiêu đây? 225, tụ nhỏ hơn. Thì mình làm tốt nhất là 3 cái tụ này nha các bạn. 3 cái tụ này thì cái cách đấu là như thế này nè, điện 220 vào cái chân bìa tụ này nối với cái đầu AC của diode. Rồi nối tiếp với một con tụ này nữa, và nối tiếp một con tụ này nữa, và nối tiếp một con tụ này nữa, thì nó sẽ ra đường đây là 220 vào, 220 vào đây nè ha. Rồi mình lấy từ đây nè, mình vô đây, lấy từ đây vô đây rồi thì từ đây ra đây là điện DC, điện DC, DDC. Thì cái này là cộng DC nè, vô trong cực C của con transistor D718, D718. Mình có con gì lấy con đó nha các bạn, có con gì để con đó. Còn cái này á, là lấy một con điện trở 2,2 kg hoặc là 1 kg và một con biến trở. Biến trở này là nhỏ thôi nha các bạn, 2 kg và 1 kg thôi nha, 2 kg hoặc 1 kg thôi. Rồi một đường của con giữa của con biến trở đó mình đưa vào trong con C, đưa vào trong chân B của con transistor. Rồi con này á, chân bìa á, là về mắt, rồi đồng thời mắt nó đi vô motor, và cái dấu cộng của motor thì đi vào cái chân của con này. Rồi bắt đầu mình thử nha các bạn ha. Giờ mình thử nha. Cái này để làm màu đỏ đỏ lên cho các bạn dễ thấy. Thì cái này là để đáp ứng trả lời cho một bạn ở trên YouTube hỏi đó, là có cái motor đó 550 đó chạy được cái điện AC hay không. Rồi ở đây là mình có cái chui điện AC, chui điện AC đây, chui điện AC nha. Rồi chui điện AC. Rồi bây giờ mình cắm điện nha các bạn. Đấy, đi ra mình có cái tụ này giống như tụ này là nó sẽ mạnh lắm. Hồi nãy mình thử rồi. Thì cái video này có thể là ngày mai mình sẽ xóa đi để cho mình làm một cái video ngắn cho các bạn xem nha. Video ngắn cho các bạn xem. Hoặc là các bạn kêu để thì cũng được nữa, mình sẽ theo ý các bạn ha. Rồi các bạn nhớ like cho mình đi nha, được 200 like thì mình sẽ để lại video này. Rồi còn ngoài mình làm cái video ngắn cho các bạn xem. Này cái này nó hơi sụt xịt đó, cái mình hàng nó vô một cái các bạn ơi. Vô đây hàng cái nha. Nó rườm rà quá ha. Rồi điện 220 đây, 220V nha, 220V. Ghi vô đây cho các bạn dễ thấy nè. 220V AC. Rồi trước khi cắm thì hỏi các bạn coi có các bạn nào nè, cái bạn nào hồi chưa hỏi cái này. Rồi bây giờ nãy giờ giải thích như vậy các bạn có hiểu nè, các bạn hiểu rồi cho chữ hiểu, còn chưa hiểu thì để chữ không hiểu nha. 220 đi vào 3 cái tụ và cầu diode nha, cầu diode này có thể làm nhỏ hơn cũng được nha, tại vì mình có cái gì mình lấy cái đó. Và con D718 này có thể là mình lấy con khác cũng được nữa nha các bạn, có thể lấy con 5200 hoặc là nhiều cái con lắm, nói chung là con nào bự bự gì đó các bạn làm được thôi nha. Rồi một cái con biến trở thì các bạn làm con biến trở này là 1W, các bạn muốn nó ngon lành đó thì các bạn làm 2W nha, 2W, hoặc là làm mấy con này nè. Đó, rồi 90 người rồi các bạn cho mới có 4 mấy like là sao ta? Nói chung là không like đó. Mà đó có phải là like không? Rồi. Bây giờ bắt đầu mình cắm nha các bạn. Mình đợi khoảng 80 like mình bấm cho các bạn xem cái. Rồi bấm lên. Giờ thầy mò đi xuống dưới lấy đồ uống nước một cái nha, lấy cái đồ uống nước một cái rồi xong rồi các bạn lên đây là thấy các bạn like nha, bạn được 60 like đi cũng được nữa, 60 like cũng được nữa, 90 người mà chưa được 60 like nữa nè, like mình cái coi. 48 like à, 60 like đi, 60 like mình sẽ cắm và mình sẽ điều tốc cái này luôn nha các bạn. Mình chỉnh cái motor này chạy lớn nhỏ luôn mới hay á. Và cái này nó hay lắm,
mình sẽ chỉ cho các bạn ha, là lấy điện ở đây nè, mình có thể lấy là 110, 75V, 55V, 25V, rất là nhiều cái giá trị von đó, để mà mình biến ra con cầu diode này để mình xài cho mục đích của mình ha, mục đích của mình, các bạn hiểu không? Và mình sẽ giải thích nhiều ở cái video sau để cho các bạn luôn. Này con tụ, bạn có thể gắn con tụ cũng được mà không gắn cũng được ha, gắn con tụ vô cho nó mạnh lên, gắn con tụ cho nó mạnh lên ha các bạn ha. Đây, tụ này tụ lọc DC á, để cho cái con này nó đỡ chết á. Thường á linh kiện bán dẫn á, thì nó sử dụng nguồn DC, DC nó sạch thì nó sẽ tốt hơn. Cái bài này liên quan tới cái bài tăng si to nha các bạn, liên quan tới cái bài tăng si to. Rồi 60 like cho 4 like nữa. Rồi cần 4 like nữa, các bạn like cho mình 4 like nữa nha, cấm cái nha. Tự nhiên bây giờ sao thích like chứ, không biết có like để cho video nó không có tụt xuống. Rồi 888 em. Rồi thêm một like nữa các bạn ơi, thêm một like nữa đi các bạn, cho một like nữa nè, 60 like. Rồi ok, cắm điện luôn. Rồi cắm điện nha các bạn, cắm điện nha. Nè các bạn thấy quay không? Rồi mình điều chỉnh cái motor này được nha các bạn. Mình điều chỉnh motor nè, chậm lên nè. Đó, tắt luôn nè, chậm rì luôn ha. Thì đối với cái này á, các bạn ai cũng làm được hết mà. Cái bạn nào mà coi như là mới lắm ha, mới vô nghề á, các bạn cũng có thể các bạn có thể làm được ha. Thầy cho em hỏi cái đó cầu diode thì đúng rồi, cái này là cái cầu diode mà. Rồi giật á hả? Giật thì ở ngoài trước này thì đương nhiên là nó giật các bạn rồi. Từ 220 đây là vô đây nó giật rồi, thấy không? 22 vô đây là giật nè, hai cái dây này là từ đó không đụng nha. Mình đụng dây này thì giật tăng ít hơn, hiểu không? Bây giờ mình đụng nè, thấy không? Để mình chọt cái giò xuống dưới ấy thử luôn cho các bạn luôn nha. Rồi không giật nha, không giật. Rồi đây có giật không nha? Không giật, nhớ nha, cái này là không giật. Không giật tại điện thế nó nhỏ lắm, điện thế nó có 70-80V hà, nhưng mà mình phải cẩn thận nha các bạn. Mình đừng có y thôi, đừng đụng vô làm gì, mình làm mình đừng đụng, mình bao bọc nó lại hết nha. Còn tới đây là nó hết giật rồi, qua DC rồi. Bây giờ là đây là AC nè, AC là chỉ có 50 mấy V, chút xíu mình lấy đồng hồ đo cho các bạn xem. Rồi DC nè, DC là đâu giật đâu, đó không? Đâu có giật. Rồi, qua đây là hết giật rồi, qua đây là điện thế nó nhỏ rồi, thấy không? Nhưng các bạn nhớ tránh tản nhiệt con này nha. Con này đó, con này nhớ 2W nha. 1W thì nó hơi ấm nha các bạn. Rồi bây giờ chỉnh lên nè. Các bạn thấy nó đang quay chậm chậm đúng không? Chỉnh lên nè. Đó. Để cái motor đây cho các bạn xem cho dễ. Đó, các bạn nghe hùng hồn không? Tắt luôn này, thấy không? Tắt luôn nè. Các bạn muốn còn đẹp mạnh chút nữa, các bạn thay đổi phiên chợ để làm gì? Phiên chợ này nè, không phiên chợ để làm gì các bạn biết không? Để hạn dòng mấy từ điện, mấy vuông, hạn dòng qua cái con này. Rồi mình cho nó đứt luôn nè, cho nó đi luôn nè. Nó lên nè, không phiên chợ này là dắt 1 kg 2 kg được cái đó là phiên chợ đó. Lấy cái tay này á, bắt chặt như vậy á. Rồi, chặt từng nè. Tới đây là nó hết giật rồi, nó DC rồi nha các bạn. Rồi bây giờ mình đo nè. Rồi bây giờ mình đo nha. Rồi bây giờ mình đo, mình lấy đồng hồ ra mình đo. Đây. Đồng hồ của Nhật luôn, mới khoe luôn ha, mới mua luôn. Mới mua mấy tháng rồi, 2 triệu. Đo chính xác lắm. Rồi DC nè, DC1 nè. Rồi bây giờ mình đo DC1 nha, để cho nó chạy đó đi. Mình đo cái motor này nó đang chạy bao nhiêu V nè. Motor này đang chạy có 8V, 8V9, 9V nè các bạn. Mình dặn lên chút xíu nữa coi nó có lên được không. Rồi mình hạ xuống là nhiêu? 6V nè.
Giờ mình tăng lên nè. 8V. 8V nè nha. Rồi các bạn coi 8V nè. Bây giờ mình cho cái này vô cho chạy mạnh lên nè. 11V, 12V. Có nghĩa là mình bỏ luôn cái con điện trở luôn các bạn. Gắn điện trở khoảng 0,5 ôm á. Con này được nè. Nó mạnh hơn thấy không? Nó mạnh hơn đó. Để mình đo von nó coi. Mười 12V luôn thấy không? Rồi, như vậy thì các bạn mua 3 con tụ này nè. 3 con tụ này nha. 3 con tụ này là 457 ha. Trên Shopee á, các bạn lên Shopee mà cái trang thầy mò cũng có bán cho bạn luôn ha. Là thầy mò cũng có bán hình như là 10.000 đồng con á. 10.000 đồng con. Rồi, như vậy thì cái tụ này các bạn để cũng được mà không để cũng được nha. Cái tụ này nó cũng mắc tiền lắm chứ không phải rẻ đâu. Tụ này để nó cao von mới được á. Rồi mình tháo tụ ra luôn đi, không cần tụ này đâu. Rồi qua DC là chạy được rồi. Rồi bây giờ mình đo thêm cái này nữa, đo AC nè. Mình làm cái đồng hồ này đi các bạn ơi, cho nó cái đồng hồ này cho nó bự các bạn dễ nhìn thấy. Rồi đây nè. AC nha, AC vào nè. 26V, thấy không? AC vào 26V. Chưa? Rồi DC ra nè. DC ra 22V nha, 22V. Rồi mình hãm cái này lại. Mình hãm cái con này lại nè ha. Để mình điều chỉnh motor, để mình xây motor đó. Để mình điều tốc đó, hoặc là mình câu được ghét luôn ha. Rồi, nếu các bạn để chút xíu nữa các câu được ghét coi nó chạy như thế nào nha cho các bạn thấy nha. Rồi, điện đây nè 220 vào nè. DC đây 220 nha, 220 nè. Rồi 220 vào. Thấy không? Điện bây giờ là điện tới 228V luôn nha các bạn. Điện 228V luôn. Rồi bây giờ mình đo nè. Đo bên đây dưới đây nè, mình lấy điện vô từ một cộng từ 22 vào đây là 25V nè các bạn, 26V này không? 26V. Còn mình lấy bên đây thì bao nhiêu nè? Mình lấy bên đây chỉ có 13V nha các bạn. Bên đây với cọc mình lấy cọc này với cọc này là chỉ có 13V thôi. Rồi. Mình lấy cọc này với cọc này coi là nhiêu nè? 220. 220. Cọc này qua đây là 220 nha các bạn. Là tùy theo mình muốn lấy nhiêu đó mình lấy nha. 26. Đó. Rồi mình muốn lấy 110 thì mình bỏ cái này vô đây là mình lấy đây 110 nha các bạn. Rồi. Rồi như vậy thì các bạn tùy cơ ứng biến để mà lấy điện ra nha. Lấy điện ra. Con này nó sụp xịt rồi, nó muốn hư cái gì rồi. Con này nó muốn hư rồi nè, đứt rồi nè. Tại mình bẻ chân nó quá mà hư con tụ 10.000 bạc. Rồi, bây giờ mình sẽ câu được ghét đi. Cái này nè. Cái này á mạnh lắm nha các bạn, mạnh lắm nha. Bây giờ cái này á mình gỡ ra mình câu được ghét luôn. Rồi rút điện ra nha. Mình khỏi cần qua điều tốc, thấy không? Mà mình chơi được ghét luôn. Chơi được ghét thì khỏi qua điều tốc nha, bỏ này luôn nè. Nha. Rồi vô đây. Rồi các bạn chơi cái hộp số được không? Cái này làm số 1, số 2, số 3 được luôn. Để tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn làm số 1, số 2, số 3 luôn. Rồi, bây giờ nè, thì các bạn qua các bạn biết là làm số 1, số 2, số 3 là làm như thế nào không? Cái này quạt là hết bài. Rồi. 718 hồi ngạn quá vị thầy. Sạc bình được chứ? Cái này sạc bình được, các bạn linh động các bạn sẽ làm được, cái thí nghiệm của tôi sẽ làm ý tưởng cho các bạn, thấy không? Bây giờ mình câu gì ha. Rồi bắt đầu mà mình băng keo lại cái đã. Khỏi đi, đây nó cũng không có giật đâu sao. Mình làm đây có an toàn mà, các bạn có làm có an toàn nha. Rồi, bây giờ mình cắm điện lại nha. Cắm điện lại nè, cái này thì nó mạnh hơn rồi đó.
ha. Này mạnh hơn rồi đó. Rồi mình đo coi bao nhiêu won nha các bạn. Này AC rồi. Phải DC. 12V 9 nha các bạn, 12V 9, 12V 5 gì đó. Nè 12V 5 nha. Chuẩn các bạn luôn ha. Cái này các bạn sạc bình là ok, ngon lành luôn. Đó. Nè thấy không? Quay thấy không? Rồi các bạn nếu mà ok nữa thì các bạn qua con tụ nữa nha. Để bắt các bạn qua con tụ nữa nha. Mà sạc bình không cần phải qua tụ nha các bạn. Để con tụ vô á nó lại nè, để con tụ vô thì nó lại mạnh hơn chút xíu nha. Mình để con tụ vô là nó giật cái nó hơi mạnh tí xíu nha các bạn. Tại vì để con tụ nó lọc tín hiệu rồi nó nhân điện áp lên đó. Thấy không? Rồi bây giờ không nóng nha. Ok 12V là ok, cái này là ok ha, để các bạn có thể xài quạt được nha. Nha. Xài quạt được. Rồi gắn cái này làm quạt được nè. Đó. Để quánh quạt vô. Nhưng mà các bạn gắn tụ ba con tụ giống nhau nó sẽ hay hơn. Nó sẽ mạnh hơn nha các bạn. Rồi. Có nhiều cách lắm, sau này sẽ thí nghiệm và đây là cái ý tưởng để cho các bạn làm nhiều điều. Làm nhiều điều nha, chứ không phải là đèo cắt đây luôn này nha. Đây là cái ý tưởng để cho các bạn từ đây mà nghiên cứu thêm. Đó, nghiên cứu thêm. Cái này coi như là mình điều tóc nãy giờ xong rồi nè. Các bạn nào mới vô thì hãy xem lại video. Này là điều tóc xong rồi nè. Rồi bây giờ tiếp tục. Nãy giờ nóng nực quá. Bây giờ gắn cái quạt vô coi. Vậy mình kiếm ra. Tôi có cái cánh quạt này không mình gắn vô nghe. Ây da. Tháo này ra nghe các bạn. Giờ trễ không hiểu cách làm á hả? Còn trễ không hiểu cách làm thì xem lại nha. Mà các bạn hãy nhớ nè, cái này phải trên 200, phải từ 200 like trở lên mình mới để cái video này nha các bạn. Còn qua mình làm video khác cho các bạn xem. Rồi, giờ cho nó mát chút xíu coi. Này mình không dám cắm các bạn ơi. Ôi mát quá. Ui. Cầm gì á chắc nó buông ra cái nó chém thấy mồ luôn á. Mát quá. Nãy giờ. Dạ. Trúng tay các bạn ơi. Cái này các bạn tăng cái con tụ kia nha. Cái con tụ mà bự á, 3 con giống nhau thì nó sẽ quạt mạnh hơn. Cái này là nó quạt hơi yếu nha, hơi yếu. Tại ampe nó cũng còn thấp. Ampe nó còn thấp nha các bạn ha. Không có mạnh. Cũng được, cũng hơi mát thôi chứ không mát lắm. Rồi, ok. Đúng đây. Các bạn nhớ nào, nhưng mà bây giờ hết đợt quà rồi. Không biết bạn là đợt nào bạn cố gắng nhắn nhiều lần ở trong gì Zalo đó, có nhiều bạn bây giờ có nhiều chú nhiều anh luôn, chưa có quà nữa chứ không phải mình bạn. Là gửi không được, đúng không? Địa chỉ của bạn gửi không được. Rồi ok, bye bye, see you again.
56V các bạn. Đây là 56V. Có nghĩa là mình biến từ điện 220 qua tủ và qua lên qua cầu diode rồi tủ lọc và bộ điều chỉnh tăng giảm áp 55V các bạn thấy không? 5V này, 6V, 7V, 9V, 12V. Bây giờ mình thắp thử 12V bóng đèn cho nha. Đây là mình thắp 30 mấy V đi. 3 thanh led là 36V, 36V được mà. V. Cái này là cộng đầu ra nha các bạn. Đầu ra đây, cộng đầu ra đây. Các bạn phải thực tập rồi các bạn mới thiết kế rồi sáng chế rồi được cái này cái kia nha. Các bạn không có thí nghiệm thì không có thể nào ra được nhiều thứ lắm. Có những cái quy định, quy luật mà kỹ sư nhiều khi cũng học trên lý thuyết và nhưng mà phải thực hành các bạn mới biết được. Đây ampe nó rất cao nha các bạn. Để bật lại. Lấy cái tiêu chìm này ha, bóng đèn nè. Để cái bóng đèn này bảo vệ cái mặt điện của chúng ta. Rồi, cái này là điện trừ nha các bạn. Giờ mình đo lại nè. Mới kẹt lửa cái mình đo lại thử coi. Đây cộng trừ đây. Rồi đang là 48V. Wow. Chỉnh nó xuống nha các bạn ha. Chỉnh nó xuống nha. Rồi. Nó bị cái gì rồi? Mới tẹt lửa cái phát chỉnh. Không, cái này là cấp ngõ vô 48V, còn ngõ ra nè các bạn. Ngõ ra là chỗ này nè. Ngõ ra là bây giờ mình lên nè. Giờ mình chỉnh lên nha. Đây. Không, lộn rồi. Cái ngõ ra là chỗ này. Đó. Cộng. Ngõ trừ là đây. Nãy mới nổ đó. Qua đây cho nó dễ. Đây. Bây giờ mình chỉnh nha. 36V. 36. Rồi 36V nha các bạn. Bỏ đây ha. Rồi. Bây giờ cái này là trừ nha. Trừ thì mình cắm trừ. Đồ sáng chưa? Cái tụ này bị nóng nha các bạn. Tụ này bị nóng nè. Nó chịu đựng không nổi. Đó. Còn thấy không? Giờ tăng lên nè. Giảm xuống nè. Quá sáng luôn các bạn ha. Quá sáng luôn. Rồi bây giờ mình đo lại coi bao nhiêu V nha các bạn. Cái tụ này phải tăng cao nha các bạn. Rồi mình đo lại coi nhiêu V nha. Đấy. hai mươi 27V. Có nghĩa là nó sụt áp xuống còn 27V nha các bạn. Sụt áp xuống còn 27V. Rồi bây giờ nhiệm vụ của chúng ta một cái nữa ha. Cái bóng này bây giờ mình sẽ bỏ cái bóng này qua. Bỏ luôn. Câu trực tiếp. Rồi, câu trực tiếp lên nha các bạn. Cộng đồ vô nè, câu trực tiếp luôn. Rồi, sau đó mình nối tiếp cái thằng này. Mình sẽ có sơ đồ cho các bạn để các bạn thí nghiệm xong rồi mình sẽ làm cho các bạn ha. Rồi, ok chưa? Có nghĩa là bây giờ để giải thích cho các bạn nè. Cái này là 36V nha các bạn. Đó, 36V. 12V nối tiếp qua thành 36V. Đó. Rồi, cái này là ra cái trừ nè, để mình ra ngoài luôn để cho nó dễ. Mình hàng cái dấu ra ngoài luôn cho nó dễ nha. Rồi. Đây, hàng vô.
cho nó miếng chì vô được. Cái này thí nghiệm thì đương nhiên nó không được đẹp và sạch sẽ nha. Rồi mình sẽ làm chuẩn lại một cái bộ chuẩn lại cho các bạn luôn. Rồi kẹp vô nè. Rồi. Cái đầu này đầu trừ nè. Đây là 36V cộng và trừ. Cái bộ này là nó hơi nóng một xíu nè ha. Bây giờ nó nóng á, cái tụ này nóng á thì nó 50 mấy V, còn cái tụ này nhiêu V nè. Tụ này mới có 50V nữa các bạn, phải thêm một cái tụ nữa nha. Thêm một tụ nữa. Chứ để cái tụ này không là không ổn. Một chút xíu sau nó sẽ bị nổ. Bị nổ nha. Tại vì của mình nó 50 mấy V nữa. 40 mấy nhưng mà nó sẽ bị nổ đó. Nó chịu đựng nổi. Bây giờ làm tụ này ha. Rồi, hai cái á, tụ mình nối tiếp với nhau thì cái điện thế chịu đựng của nó là 50V, 50V là 100V đó. Nhưng điện dung nó lại chia đôi. 2.200 thì chỉ còn có 1.010 thôi. Rồi bây giờ bắn vô đây ha. Cái này là cầu diode điện 200, điện AC đi vào đây và đi ra đây. Đặc biệt AC này á nó rất là cực kỳ mà ấy là có nghĩa là mình sẽ tận dụng được là điện thế 220 trực tiếp luôn nha các bạn. Rồi đó, cộng trừ ha. Rồi sau đó là mình hàng cái trừ đây nè, trừ đây. Rồi cái trừ đây cũng đây luôn ha, trừ cái bo khiển này mình mới vừa chế được nha các bạn. Các bạn xem lại bài video mà vừa rồi đó. Mà chưa, cái video này mình chưa có post lên cho các bạn, chưa có đăng. Nó đang còn ở cái thí nghiệm và nó cũng ra rồi nhưng mà mình chưa có đăng cho các bạn xem thôi. Rồi chỗ này thì không có qua cái này nữa. Rồi mình qua chỗ này là mình vô thẳng trực tiếp vô trong điện DC của mình nha. Điện DC nắng ra. Ok chưa? Ở đây các bạn nắm không nè? Rồi. Rồi cái này. Đó. Rồi bây giờ nè. Đây là điện 220 vào đây. Vào đây. Qua hai cái tụ. Giảm áp xuống còn 110. 110 qua hai cái tụ. Giảm áp xuống còn 75. Có không? 110 thì còn 50V. Và qua cầu diode thì còn 55V. 55V rồi. Đầu diode được điều khiển bởi một cái trung tâm này mình mới sáng chế ra ha các bạn ha. Mới sáng chế ra chỉ có một con biến trở với mấy biến trở với cái con transistor thôi. Thì các bạn sẽ trở lại bài học của mình, đó là transistor, công dụng của nó như thế nào. Đó. Thì các bạn sẽ hiểu hơn, mà mình giảng cho các bạn hiểu là mình giảng theo cái kiểu nông dân luôn đó. Ai cũng có thể hiểu được hết. Giờ mình bật điện đây nhé các bạn ha. Đây đồng hồ, không biết các bạn thấy đồng hồ này nó hiển thị nè. Thì các bạn chịu khó nhìn nha. Rồi, bây giờ mình bật điện nha. Mình dặn này xuống chút đi. Rồi, mình dặn lên nè. Chưa thấy sáng. Mà có cái gì trục chặt đây, cộng nè, vô đây, cộng vô đây. Có gì đứt đây không? Rồi để mình đo rồi ha, trong quá trình mình làm mình cũng phải biết đo chứ đó. Học sửa mò cũng phải biết đo. Các bạn nhớ là phải băng kiến cho khi mà thí nghiệm là phải băng kiến nha. Rồi DC chưa ra nè các bạn. DC chưa ra. Đây chưa ra là bên đây nó chưa qua nè. Đây cái AC này chưa xúc ra nè ha. AC này phải kẹp vô đây nha các bạn. AC kẹp vô đây. Rồi. Đó là cái AC DC có chưa? 62V nha các bạn, 62V. Rồi. Đo có ngõ ra này có bao nhiêu nè? Ngõ ra vô LED nè. 51V này các bạn ha. 51V. Rồi, 51V mà tại sao không sáng? Mình dặn lên nè. Sáng đó. 28. Càng lớn càng nhỏ là càng ấy hả? Vậy thì mình đang kẹp đây không phải nha các bạn. Mình phải kẹp mát
đảo lại nè, đó, đảo lại. Đây là mát nè, đó, mát. Rồi cái này á, là cộng nè. Rồi các bạn thấy 27V nè, mình dùm chỉnh xuống nè. Đó, 14V thì nó không sáng nha. Đó, 27V. Đó. Rồi như vậy thì các bạn thấy không, mình đã chế được bộ nguồn mà bằng những cái tụ không à. Thay vì mình dùng những cái thiết bị hậu cần cái này như là cái tụ này ha, thì đây là một cái thiết bị mình chế táo rất là nhiều thứ trong đây. Thì đương nhiên là những cái thứ này thì nó chuẩn rồi, nên là mặt nguồn này cũng chuẩn rồi ha. Và các bạn muốn độ cái này lên 24V mà ở 12 thành 48V cũng được, nó có bài video này các bạn xem lại nha. Rồi cái này á, là cái mà nguồn người ta độ lên tùm lum chân ha. Còn mình đó, học thầy mò là đơn giản nhiều thứ, nhưng mà các bạn phải có một bộ đó, một an toàn điện nha. An toàn điện đây nè, đó, an toàn điện. Rồi bây giờ là cho các bạn đợi sao mà đang ở trần kìa. Mình đeo kiến là do mình ấy nha các bạn. Đó, đây. Rồi các bạn thấy không, giờ mình gờ tụ rồi, tụ không còn nóng nữa nha. Tụ này không nóng nè, tụ này không nóng nè, và con diode này có nóng không nè, transistor này không nóng nè, tất cả bộ khiển của mình không nóng nè, tất cả bộ khiển mình không nóng nha, không nóng, ổn định, rất ổn định. Đó, bây giờ mình muốn tăng thêm nữa thì mình sẽ có những cái công trình nghiên cứu tăng thêm nữa các bạn. Cái này là mình đang sử dụng led. Led này là led gì? Led 12V, nhớ không? Bây giờ mình bỏ ra mình dùng 12V được không? Mình thử xem công suất này có nó nhiều không nha. Bây giờ mình thêm một cái nữa. Đó, mình tăng thêm cái này nữa nè. Nói tiếp nó luôn, thử có được không? Đó, nói tiếp luôn. Để coi mình đang nhiêu. 49V nè, các bạn thấy không? 49V. 49V. Các bạn thấy nè. Mình sẽ giải thích cho các bạn một cái video sau. Cái video sau để cho các bạn hiểu được cái nguyên lý đó và các bạn có thể làm được. Thấy không? Rồi đến với thầy mò là biết đo, biết thiết kế và biết dò. Nói chung là biết được nhiều thứ lắm. Các bạn hãy đăng ký kênh và subscribe. Nhớ chia sẻ nha. Các bạn chia sẻ thì các bạn chia sẻ càng nhiều trên những cái trang mạng thì các bạn sẽ được ưu tiên và được hưởng những đặc quyền, được hưởng những đặc quyền mà tôi dành cho các bạn nha. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ thí nghiệm một cái cao hơn, có nghĩa là mình dùng hai con tụ này thôi, mình có thể điều chỉnh được volume xuống được một cái nét cho các bạn luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu làm. Thì trong quá trình làm thì có những cái cháy nổ, những cái ấy thì các bạn phải thông cảm qua nha.
Rồi chào mừng các bạn đến nha. Chào mừng các bạn đến với buổi học live hôm nay nha. Bữa nay mình học một bài biến áp các bạn. Biến áp. Mình học bài biến áp này để cho hiểu, và nói chung là mình không có học mà để mình cho nó quấn cái biến áp, mà mình học để cho biết được cái biến áp này như thế nào để mà mình biết sửa chữa máy cho nó lẹ, cho nó nhanh nha các bạn ha. Biến áp. Rồi các bạn nào vào. Các bạn nào vào vào đây nha. Học một like các bạn nha. Bữa nay mình học xong rồi mình thí nghiệm luôn nha các bạn. Thí nghiệm luôn nha. Chào góc suy gẫm không Ngũ Trần. Bữa nay mình học một bài biến áp nha các bạn. Biến áp để mình sửa trong mình sửa chữa trong máy, mình phải biết nó là biến áp loại gì và có bao nhiêu loại, và nó được làm như thế nào để chúng ta biết sơ sơ thôi, để chúng ta biết sửa máy được. Nếu mà sửa máy mà các bạn không có biết được cái đó thì các bạn cũng khó mà sửa máy nha. Trong nguồn mình học chừng nào hết luôn cái bộ nguồn, mình lấy bộ nguồn quan trọng nhất nè, chừng nào mình học hết luôn những linh kiện đây rồi bắt đầu là mình mới đi chiến nha, mình mới đi sửa chữa, là coi như là tất cả cái máy móc gì mình sửa được rồi ha, là do là mình biết được những cái thành phần trong đây nè là biến áp á. Rồi bây giờ mình chào Quách Kim Trọng, chào Huy Nguyễn. Rồi các bạn hãy cho mình một like nha. Rồi bây giờ mình sẽ vào bài học đây. Giờ bài học đưa cho các bạn mới có 11 bạn à. Ngay đi có đi nhậu hết rồi cái gì? Đi nhậu hết rồi. Chắc đi chủ nhật là đi nhậu hết rồi. Tập hợp được các bạn ơi, tập hợp học bài biến áp nha các bạn. Rồi bây giờ đầy đủ chưa? Đây là có một cái biến áp nè. Biến áp này mình nhìn ở trong cái biến áp này là mình biết được cái biến áp nó to hay nó nhỏ. Là cái bộ nguồn mình mình đi mua á, mình đi mua cái bộ nguồn các bạn, mình nhìn cái biến áp này nó nhỏ xíu à, mà nó ghi ngoài ampere lớn á, là nó xạo nha. Biến áp này phải lớn mới được, nó chịu được dòng rất lớn thì nó mới được gì, nó mới được ngon lành nha. Cái biến áp nó phải to gì nè. Thì biến áp nó cấu tạo như thế nào, nó cấu tạo như thế nào thì mình không có học làm để mình đi quấn biến áp, nhưng mà mình học bữa nay là cái bài học này không có phải đi học để quấn nó, mà đi học để nhận biết là đo đạc nó để coi nó còn sống hay đã chết, rồi nó được bao nhiêu loại biến áp, nó có bao nhiêu loại biến áp để mình biết nó, để mình sửa chữa ha. Đây là những cái biến áp nè, và mình sẽ thực hành trong cái bài này, mình có thực hành luôn nha các bạn. Mình sẽ thực hành biến áp thì có bao nhiêu loại biến áp. Các bạn ở đây bao giờ mới vào cho số 3 nè, để mình biết được là các bạn mới vào nè. Rồi như bạn nào đã biết được những cái biến áp như thế này là cái là biến áp này đó. Có nhiều bạn nói cái này không phải biến áp ha, như vậy thì các bạn sai lầm. Cái này và cái này là những cái loại biến áp. Như vậy thì bao nhiêu bạn đã biết được là cái biến áp cho mình số 1 nè, để mình kiểm soát được là bạn nào được trình độ bao nhiêu, rồi để mình học hết cái này, linh kiện này học hết, trong đó nó có biến áp nha, và biến cuộn dây. Bữa nay mình học biến áp với cuộn dây đi ha. Biến áp với cuộn dây. Bữa nay mình học biến áp với cuộn dây. Mình học để mình hiểu, mình sửa máy, chứ không phải là mình học để mà mình thiết kế nha. Bữa nay không có dạy thiết kế nha các bạn.
học để hiểu, để sửa máy. Trong máy nguồn của chúng ta có những cái con ở trong đây, những con nguồn mà mình học rồi hết ha. Diode học rồi nè ha, transistor, MOSFET học rồi ha, rồi tụ học rồi ha. Tụ chưa học thì mình học sẽ là học lại, ôn vòng hết, biết được cái này xong các bạn sẽ hiểu được là sửa chữa như thế nào nha các bạn ha. Cho thầy vừa coi sửa cơm điện xong, ok 5 tháng ha. Sửa nồi cơm điện xong, phân tích nồi cơm điện vừa rồi đó, phân tích nồi cơm điện đó các bạn coi xong rồi các bạn sẽ biết được sửa nồi cơm điện ha. Bây giờ nhắc lại nồi cơm điện không các bạn? Bạn nào muốn mình ôn lại bài cơm điện chút xíu nè. Mình sẽ làm bài cơm điện chút xíu rồi mình vô bài biến áp luôn ha. Ôn rồi không? Nồi cơm điện á. Rồi bây giờ bạn nói vậy thì nó hơi lạc đề phải không? Bữa nay mình học biến áp mà mình qua nồi cơm điện nó thì cũng hơi lạc đề. Rồi các bạn nào nè, bạn ơi, các bạn ơi. Các bạn có đây không? Đầy đủ không nè? Có mặt không nè? Bạn nào có đây mặt đầy đủ nè. Mình hãy chào nhau cái nè. Nghe thầy ơi, các bạn nghe rõ không? Tôi nói đồng bào có nghe rõ không nè? Tôi nói các bạn có nghe rõ không nè? Các bạn hãy cho mình một like nha. Các bạn hãy cho mình một like để mình lên video được tỏ sáng qua nhiều người để mà họ biết. Rồi Kim Bắc nè, Kim Bắc tôi yêu Việt Nam, số 3 mới vào phải không? Rồi các bạn ơi, các bạn hiểu về cái biến áp không? Cho số 1 nè. Có bạn nào hiểu về biến áp để mình hỏi tí xíu nè. Minh Quỳnh Quang nha, chào. Nam Thắng Nguyễn. Minh Quỳnh Quang ơi, các bạn hiểu được con biến áp đây. Bạn nào hiểu được biến áp rồi thì cho số 1 nè để mình hỏi các bạn nè. Bây giờ buổi live hôm nay là mình sẽ trực tiếp dạy con biến áp này nha các bạn, và thí nghiệm đó nha, thí nghiệm đó. Thứ nhất mình có nói sơ về biến áp như thế nào và cách hoạt động nó như thế nào và nó hư hỏng như thế nào, rồi cũng như là mình biết bao nhiêu loại biến áp, rồi cách đo làm sao, rồi mình thí nghiệm nó luôn nha, thí nghiệm nó luôn. Rồi hiểu rồi thầy ơi hả? Hiểu hả? Rồi bây giờ nè, Cường Lê đúng không? Bây giờ mình lấy một bạn ra mình hỏi này nha, mình lấy một bạn trong đây mình hỏi nha. Rồi Cường Lê rất quan trọng là cho số 1 là hiểu đúng không? Rồi như vậy thì mình hỏi là có bao nhiêu loại biến áp, các bạn trả lời giùm mình nha. Bao nhiêu loại biến áp? Có bao nhiêu loại biến áp nè? Biến áp này có bao nhiêu loại nè? Bạn nói đi, các bạn nói đi, bạn hiểu rồi thì nói đi bao nhiêu loại biến áp. Trên thực tế chúng ta biết bao nhiêu loại biến áp thì mới sửa được nha. Chúng ta biết bao nhiêu loại biến áp rồi mới sửa được, mới sửa được máy nha. Bao nhiêu loại biến áp các bạn? Ai trả lời được nè? Rồi hiểu mà không trả lời được hả? Hiểu mà không trả lời được sao? Thì tín hiệu chậm mạng chậm quá ta. Các bạn có nghe rõ không mà? Bao nhiêu loại biến áp? Các bạn nói đi. Có bao nhiêu loại biến áp? Nếu hiểu thì phải biết trả lời chứ. Mình đợi các bạn vô sau để học luôn nha các bạn. Bao nhiêu loại biến áp? Mới có 32 bạn nè. Bao nhiêu loại biến áp các bạn? Bữa nay mình học một thí nghiệm luôn nha. Học một thí nghiệm luôn. Rồi mình sẽ giải thích các bạn nguồn xung nha, nguồn xung nó dùng biến áp gì và bao nhiêu loại biến áp. Không thấy ai trả lời hết. Gì? Biến áp xung, biến áp cách ly và biến áp thường. Kim Bắc trả lời. Rồi còn ai trả lời nữa không? Chưa đúng hoàn toàn nha. Đúng nhưng mà chưa hoàn toàn nha. IC 8 chân tên gì ạ? Nó rất là nhiều loại nha các bạn. Con IC nào mà 8 chân á, nó có nhiều loại lắm. Nó nhiều loại lắm. Rồi mình sẽ dạy bài biến áp, không hỏi binh lề ngoài đường nha. Nam Việt tôi yêu Việt Nam. Mình học bài biến áp thì chỉ hỏi bài biến áp thôi. Mình sẽ trả lời cho nó chứng. Rồi 39 bạn rồi, 41 bạn rồi, hãy cho like cho tim nha. Mình học bài biến áp này có bao nhiêu bạn biết biến áp? Quỳnh Minh Quang, em chưa hiểu về biến áp. Đúng rồi, rất là nhiều bạn chưa hiểu về biến áp đó. Đâu phải ai cũng hiểu về biến áp đâu, mà nhiều người nói hiểu nhưng mà chưa chắc đã hiểu nha các bạn. Chưa chắc đã hiểu về biến áp.
Mình hiểu nó mình mới sửa máy được nha các bạn. Hiểu nó là mới sửa máy được, mới sửa được bộ nguồn này được. Rồi mình mới sửa được rất là nhiều loại nguồn nha các bạn. Và trong máy nào cũng có nguồn hết. Máy nào cũng có nguồn hết, mà nguồn nào cũng hư hết á. Nguồn nào cũng sẽ bị hư hết. Nè các bạn mạnh dạn trả lời đi nè. Các bạn mạnh dạn trả lời đi nè. Dòng ampe là gì? Cường Lê. Cường Lê bữa nay học biến áp. Cường Lê nói hiểu về biến áp thì trả lời đi Cường Lê ơi. Cường Lê ôn bài đi Cường Lê. Như vậy thì các bạn nói hiểu về biến áp thì nhưng mà các bạn không dám mạnh dạn để mà họ trả lời đúng không? Như vậy thì mình hỏi lại nè. Dụng Ngô. Rồi, chào các anh em. Giờ học đông đủ nha các anh em ha. Bây giờ ai bữa nay nhậu thì xem lại video thôi. Bây giờ mình hỏi các bạn một lần nữa, ai hiểu về biến áp này? Hiểu nha, hiểu tường tận nha. Hiểu để mà biết được nó mà sửa máy này nè, cho số 1. Ai hiểu được biến áp này cho số 1. Và ai chưa hiểu về biến áp thì cho số 3. Ở số 2 chứ, số 2. Ai chưa hiểu về biến áp cho số 2. Số 3. Số 3 đi, số 3 cũng được nữa không sao. Ai chưa hiểu về biến áp cho số 2. Kim Bắc chưa hiểu, Minh Quang chưa hiểu. Rồi Nam Thắng chưa hiểu. Rồi Nam Thắng chưa hiểu đúng không? Nam Thắng chưa hiểu. Rất là nhiều bạn chưa hiểu. Bạn nào hiểu rồi cho số 1 lại nè. Bạn nào chỉ hiểu rồi cho số 1. Bạn nãy đâu rồi? Cường Lê đâu hiểu đâu hết rồi. Trốn đâu rồi? Trốn học đúng không? Nè coi để coi những bạn hiểu rồi nè. Cường Lê, Huy Nguyễn nè. Quách Kim Trọng nè. 3 bạn này Cường Lê, Kim Trọng và Quách Huy đều hiểu được biến áp là gì nè, trả lời cho mình đi. Các bạn trả lời như vậy là chưa đủ nha. Kim Bắc này biến áp xung, biến áp cách ly. Đúng mà chưa đủ nha. Rồi biến áp thường. Biến áp thường là biến áp gì? Rồi, còn 2 bạn còn lại. Cuối cùng Kim Bắc cũng bấm số 3 hả? Hiểu rồi mà bấm số 3 hả? Rồi, như vậy thì các bạn muốn mình giải thích cái biến áp một tí xíu. Ở trong mạch nguồn của chúng ta, bạn nào mới vào cho số 3 nha, để mình biết được các bạn mới vào nha. Trong mạch nguồn chúng ta có rất là nhiều cái biến áp. Biến áp này, biến áp này. Và để biến áp là gì? Mình chưa hiểu mà dám bấm số 1 ha. Biến áp nè, mình ghi chữ biến áp nè các bạn. Biến áp ha. Mình phân tích cái chữ biến nè. Biến có nghĩa là thay đổi ha, nó thay đổi. Biến là thay đổi nha các bạn. Áp có nghĩa là dòng, có phải dòng điện không các bạn? Không phải dòng điện nha. Áp nó gọi chung luôn, nghĩa là von á. Von á, chủ yếu cái biến áp là biến von đó các bạn. Biến cái von á, có thể là biến von nhỏ trở xuống thành von lớn. Thấy không? Ví dụ nó biến từ 12V đi ra thành 220V, von lớn đúng không? Và nó có thể biến là gì? 110V ở 3V trở thành 12V. Thì như vậy là nó biến là nghĩa là nó biến ra từ nhỏ qua lớn, rồi nó biến qua trở thành từ lớn qua nhỏ, lớn qua nhỏ. Thì dụ 220V mình biến ra trở thành 110V để mình xài cho các thiết bị nội địa đó các bạn. Biến 110 thành 220 ha. Rồi 380V. Thì bây giờ á, cái đường dãy truyền điện nhà nước mình đó là 380V. Thì bây giờ nó truyền qua bên đây thì nó trở thành 220V. Nó cũng phải dùng cái biến áp nha, cái biến áp. Biến áp. Đó, tất cả đều dùng cái biến áp hết. Vậy thì biến áp, thấy chưa? Rồi từ 3V qua tới ra tới 1000V, 1000V thì cũng gì dùng biến áp. Biến áp hết. Như vậy thì chúng ta hiểu biến áp. Từ biến áp là gì? Biến áp là thay đổi điện áp. Rồi, thay đổi điện áp. Rồi, Cường Lê biến áp quấn 8.000 dòng, 8.100 dòng sơ cấp, sơ cấm 200 dòng, thứ cấp là thứ cấp.
Cường Lê là coi như là kiến thức là trả lời cho nó đúng nha. Rồi kiến thức cũng giống như là kiến chưa ngủ. Như vậy thì các bạn hiểu biến áp nha. Biến áp là gì? Biến áp là thay đổi điện áp từ nhỏ sang lớn, từ lớn sang nhỏ, gọi là biến áp. Và cái biến áp á, cái biến áp đó các bạn hãy hiểu cái biến áp một tí xíu, là biến áp là một cái này nè, những cái này, cái cục này nè, cái cục thì ở trong này á nó có cái gì các bạn biết không? Nó có cái lõi sắt, lõi ferrit, cái lõi ở trong á, rồi những cái dây đồng mình nè quấn lên những cái lõi đó đó, chỉ đơn giản như thôi, chỉ quấn lên thôi. Như vậy thì chúng ta phân biệt ra có bao nhiêu loại biến áp. Nó có 3 loại biến áp mà hiện nay chúng ta hay dùng, các bạn hay dùng và hay sửa chữa nó. 3 loại nha. Đây 3 loại, có 3 loại biến áp nha, nhớ bạn nhìn thấy rõ nha. Thì bây giờ 3 loại biến áp này nè, thứ nhất là biến áp tự ngẫu. Cái thứ hai là biến áp cách ly. Cái thứ ba là biến áp cao tầng nha. Hiện nay chúng ta học để sửa chữa mò nó gồm có 3 cái biến áp như thế này: biến áp tự ngẫu, biến áp cách ly và biến áp cao tầng. Thì để nhìn nhận được những cái biến áp thì các bạn nhìn thấy cái nè, nó là gì nè, đây biến áp đây, nó có cục vuông vuông gì đó, hoặc là nó hình xuyến nha, nó hình xuyến là như thế này. Đây hình xuyến này, đây cũng là một dạng biến áp ha. Lấy biến áp từ von lớn qua von nhỏ để cung cấp xài cho thiết bị của chúng ta đó ha. Rồi như vậy thì biến áp đó là những cái thứ này đây, những thứ này đây, và những cái cục tăng phô, những cái trục tăng phô. Rồi như vậy thì biến áp nó là có 3 loại: biến áp tự ngẫu, biến áp cách ly và biến áp cao tầng. Thì bây giờ mình lấy ra một cái chung hết của con này luôn, đó là gì? Nó là những cái cuộn đồng, nó là những cái sợi dây đồng nha, sợi dây đồng quấn ở trên cái lõi ferrit, hay là lõi không khí, hay là lõi gì, hay là lõi chân không, hoặc là lõi ferrit, hoặc là lõi sắt. Ví dụ như quấn cái gì á, thì mình hiểu là quấn ở trên một cái đó thì nó có hình dạng như thế này nè các bạn. Ví dụ như sợi dây nè, nó quấn vòng rồi, quấn ở vòng. Bây giờ mình nói là biến áp tự ngẫu đi nha, trước nha, tự ngẫu trước. Thì bây giờ nó quấn vòng trên những cái lõi, trên những cái lõi ferrit như thế này nè. Rồi mình đang nói về cái số 2 đi ha, biến áp cách ly đi ha, cách ly. Rồi như vậy thì ở bên đây á, cuộn này được gọi là cuộn sơ cấp, rồi cuộn này là cuộn thứ cấp. Nó ra đây, ví dụ như sơ cấp mình cấp vô là 220V, thì ra đây 110V. Như vậy thì ở đây mình cấp vô 210V này là von gì các bạn biết không? AC. Nó có 2 dạng, một là cấp AC, 2 là cấp DC. Mình đang nói gì chị AC nha. Thì khi AC đó, dòng điện AC á, là một cái dòng điện gọi là nó biến thiên, nó có cái hẹp các bạn, biến thiên, ở nghĩa là 50 Hz hoặc là 60 Hz đó. Thì cái đó là trong một giây á, chu kỳ nó đi, nó quay tới quay lui, nó chạy ngược và chạy xuôi, là trong vòng khoảng 50 lần đến 60 lần cái hẹp đó. Thì trong khi đó mình quấn quanh cái lõi ferrit hoặc là cái lõi sắt thì nó sẽ ra điện giảm hoặc là tăng. Nếu mà cuộn sơ cấp mà quấn ít á nha, quấn ít, cuộn sơ tứ cấp mà quấn nhiều á, là có nghĩa là nó tăng lên, nó tăng lên. Còn cái cuộn sơ cấp á, mà quấn ít lại thì nó sẽ gì? Giảm điện xuống. Để các bạn hiểu ha. Cuộn sơ cấp mà quấn nhiều hơn cuộn thứ cấp thì có nghĩa là nó là gì? Nó giảm xuống. Đó, bởi vì người ta mới lấy cái cục mà cái gọi là cái biến áp mà của cái biến áp của cái
cái biến áp mà để cấp cho cái máy lò vi sóng đó các bạn. Ở đây điện 220 vào nè, rồi nó quấn rất là nhiều dây, rồi ở đây á, nó qua những cái lỗi lỗi Ferrix, rồi ở đây là nó quấn có 3 dòng 4 dòng mà ra đây nó ra đây khoảng cỡ 3V thôi đó, để người ta hàng mấy cái siêu pin đó, nghĩa là 3V này nhưng mà cái dòng ampere rất là lớn ha, ampere tới khoảng cỡ 50 ampere đó, đến khoảng 100 ampere tùy theo cái lớn nhỏ của cục thằng khô này. Khi mà các bạn hiểu một điều là dễ hiểu nè, cái cuộn sơ với cuộn này là cuộn thứ, mà cái cuộn nào mà nó nhỏ hơn á thì nó lại là loại hạ xuống, còn tăng cao lên á là nó lại tăng cao lên, để các bạn hiểu không ha? Dễ hiểu không? Dễ hiểu hơn. Thì biến áp này là biến áp quấn bên đây cuộn sơ cấp một cuộn cuộn dây, và nó quấn trên lõi Ferrix, còn bên đây nó quấn một cuộn dây, thì nó ra thì có nghĩa là hai cái biến áp. Cái biến áp này là gọi là biến áp cách ly, nó nghĩa là nó cách bên đây với cách bên đây là nó không có chạm về cái điện. Cái điện này điện 220 của EVN nè, muốn hạ xuống 110 xài hàng nội địa thì đây là những cái biến áp này rồi, nó sẽ cách ly với cái phần cái phần bên đây đó. Như vậy thì hoặc là 220 các bạn quấn bằng dưới bên đây luôn, nó ra 220 luôn, cuộn này với cuộn này bằng nhau thì nó sẽ ra bên đây luôn bằng nhau, thì các bạn hiểu không? Thì nó sẽ ra 220 luôn để trong nhà mình xài. Tại vì nhà mình xài á, nó không đụng chạm với nhà EVN. Khi mà sét đánh á, các bạn biết không, sét đánh á, có tiếng sét đánh vậy nè, nó sẽ chạy qua cuộn dây này nè, nó ít có bị nhiễu từ trường hơn và nó ổn định hơn, là nghĩa là nó không có bị nhà mình nó không có bị gì không, hư tivi, hư đầu máy, hư âm ly, hư những cái thiết bị điện tử á, là người ta dùng cái biến áp cách ly này nè để người ta sử dụng trong nhà mình đó. Các bạn nào mà kỹ lưỡng ha, xài đồ cao cấp không á, thì hãy dùng biến áp cách ly từ 220 ra 220 luôn. Còn nếu mà từ 220 mà ra 110 á thì nó quấn thêm một cái vòng nữa nè, đó nó sẽ có cái gì, đây là 110 nè đó, rồi đây là 110 nè, đây là 0V nè, thì người ta khi đấu vô cái ổ điện á, đây là 110, đây là 220V. Như vậy thì các bạn biết là cái biến áp này là biến áp cách ly, người ta hay dùng cho gì, cho cái gia đình mà điện tử cao cấp á, ở trong nhà người ta xài điện tử cao cấp á, người ta nó không bị giật, các bạn biết không, nó không bị giật, có nghĩa là bây giờ 110 này nè, người ta xài 110 nè, nó không phải là không bị giật, 110 điện giật nó không có bị ngẫm, nó không bị ngẫm. Đó là gì đó, người ta nói dùng biến áp cách ly không giật đó, nhưng mà thật ra nó cũng giật nha các bạn. Rồi bây giờ mình giải thích thêm cái biến áp cách ly nữa. Bây giờ ở đây nè, quấn qua mỗi cuộn dây 220V AC của hãng EVN là điện lực mình cấp đó, EVN cấp điện lực mình cấp đó. Rồi bây giờ nó quấn ra một trên cái thỏi Ferrix ở đây như vậy thì ở bên đây cấp 220 mình muốn hạ hay là mình muốn tăng thì mình tăng cái số dòng này lên thôi, đơn giản như thôi, dễ hiểu ha, dễ hiểu hơn nha. Và sét đánh xuống đây không có bị ảnh hưởng ở những cái thiết bị mình, ví dụ như tivi nè, đĩa nè, rồi thiết bị sạc điện thoại di động nè, rồi những cái thiết bị mình là không bị gì, không có bị nhiễu từ trường ở đây, nó bị ngăn cách ở đây, nó không có đủ thời gian để mà nó qua bên đây, thì người ta dùng cái này để người ta xài những cái thiết bị gia đình của mình đó, những điện tử cao cấp. Rồi các bạn hiểu ha, hiểu chưa? Còn nếu muốn đấu thêm 220 đây thì đây là gì, 110, ở đây 110, ở đây là 0V nha. Rồi cái bài cách ly này học dễ thôi, dễ hiểu thôi. Rồi bây giờ mình lấy cái đồng hồ đo. Nếu đồng hồ điện tử á, nếu có đồng hồ điện tử thì các bạn hãy đo gì, đo ôm nha, đo ôm nha, đó, đo ôm. Thì các bạn hãy đo ôm coi cái biến láp này nó còn sống hay là nó đã hư rồi, thì mình đo hai cái que này, mình đo ôm giống như mình chập kim gì đó, nó sẽ lên ôm nó sẽ lên ôm. Nếu biến áp này nó hạ áp, các bạn nghe kỹ nha, nếu biến áp này nó hạ áp là nghĩa là từ 220 hạ xuống 110, thì các bạn hãy chú ý nè, thì từ 220 mà hạ xuống 110 á đó, thì có nghĩa là cái dòng bên đây là nó sẽ gì, thường nó hạ áp, nó sẽ quấn nhiều hơn. Rồi các bạn thấy nè, rồi đo nó lên kim và nó lên, các bạn sẽ phát hiện được là 220 đi vào thì nó sẽ gì, nó lên, ví dụ như là lên 10 ôm, tôi ví dụ nha, 10 ôm thì bên đây các bạn đo chỉ có gì 5 ôm thôi, 5 ôm thôi, các bạn hiểu không? Nghĩa là cái cuộn sơ và cuộn thứ các bạn hãy phân biệt được là khi đo nó là gì, cái này nó nhiều hơn thì nó gì, nó lại cái này nè quấn là nó nhiều ôm hơn, còn này nó quấn ít ôm hơn đó, thì nó ra mấy cái ra điện 110 được nha các bạn ha.
Rồi bao nhiêu bạn bây giờ đố các bạn lại nè ha, cho dễ ha. Rồi bao nhiêu bạn đã hiểu được cái này nè, để đo được cái biến áp này nè, để trong cái mạch điện của chúng ta trong mạch điện của chúng ta có thể đo được cái biến áp đó nè, cho đo được biến áp cái cuộn sơ nó. Ví dụ như cái này là thường là cái cuộn hạ áp đúng không, thì mình sẽ đo cái cuộn gì, hạ áp thì bên cái biến thế của nó là nó phải gì, nó phải nhiều ôm hơn đó, mình đo coi nó còn sống hay chết thì mình sẽ đo nó cái cuộn dây của nó. Đây là con cuộn dây nó nằm đâu, các bạn tìm kiếm cuộn dây để nó nằm đâu để mình đo nó, thấy không? Rồi trong điện tử chúng ta sửa chữa là chúng ta đo như vậy, còn cái cuộn ra của nó là tùy theo biến áp. Cái này là biến áp của loại 3 rồi, biến áp xung rồi, mình sẽ giải thích sau nha. Rồi như vậy thì trong cái biến áp chúng ta chỉ hiểu gì thôi là chúng ta tự sửa máy được rồi. Chúng ta hiểu gì đi, biến áp là một cái loại những cái sợi dây đồng quấn trên lõi sắt hoặc ferrit thì nó sẽ cho ra cái dòng điện ở bên đây, một cái điện thế ở đây, một cái áp ở bên đây, trong khi cái áp vào và áp ra nó khác nhau tùy thuộc vào cái dòng quấn mình quấn nha. Như vậy thì để đo nó thì các bạn hãy chích trong đồng hồ đây bậc thang nhân 1 hoặc là thang đồng hồ kim á, thì các bạn bậc thang nhân bậc thang nhân 1 ôm nha, 1 ôm đây. Rồi các bạn hãy đo nó thì không cần phải quay đỏ quay đen gì hết, đo bình thường nha, đo bình thường, đo lên đo, bởi vì cái này với cái này đổi qua đổi lại cũng vậy thôi, nó không có linh kiện trong đây nên các bạn phải đo gì nó lên bao nhiêu ôm. Bây giờ mình thực tập nha, mình thực tập cái biến áp này nha. Rồi như vậy thì thực tập cái rồi mình sẽ hỏi lại các bạn nha. Bây giờ mình đang kiếm cái này mình thực tập, bây giờ mình không có cái cục này nè. Bây giờ mình sẽ lấy cái bo này nha các bạn, cái bo này là cái bo lo kéo để biến áp. Đây bo lo kéo này ha. Rồi bây giờ mình sẽ đo nó, mình dùng mặt thang đồng hồ này, các bạn thấy nhìn để thấy nè, nhân như 1 để đo cái cuộn sơ cấp là cái cuộn đi vào đó. Có nhiều cái mình sửa máy này nó không có vô điện nha, nó không có vô điện nữa, mình cắm điện vô mà trong đây nó không có hoạt động, nó không có đèn đớm gì đó, nó không có hoạt động thì mình phải đo cái biến áp này coi nó có chết ở ngoài cuộn ở đây không nhá. Mình sẽ đo thì mình đo cái chấu nguồn đây nè, mình cắm nguồn vô mình đo nè, mình đo nè. Các bạn thấy không? Chưa thấy đúng không? Rồi các bạn thấy nè, bỏ thang nhân 1 mình đo cái này bao nhiêu ôm nè, khoảng nhiêu, cái này đo cái đồng hồ kim thì nó, các bạn hãy dán chú ý tại vì nó không bằng như đồng hồ điện tử, thì các bạn đo đồng hồ điện tử nó sẽ chính xác hơn, thấy không? Mình sẽ lấy đồng hồ điện tử mình đo cho có chính xác hơn nha, chính xác hơn. Đây đồng hồ điện tử đây, bậc thang nhân ôm để mình đo nó chính xác hơn. Rồi rồi nha các bạn. Mười 12 ôm nha các bạn, 12 ôm. Giờ mình cầm nó đây 12 ôm, thấy chưa? Cái cuộn sơ cấp á, cái cuộn sơ cấp vào nó 12 ôm thôi, nhưng mà cái cuộn thứ cấp thì các bạn biết không, tại vì cái này là cái âm ly nè, cái âm ly á là nó sẽ biến nó sẽ quấn cái cuộn này, cuộn sơ cấp đi vào đây, rồi cuộn thứ cấp á là nó sẽ làm sao các bạn, nó sẽ quấn gì, nó sẽ quấn ra ít dòng hơn, dây điện bự hơn, ít dòng hơn nó mới ra. Thì bây giờ mình đo cái cuộn thứ cấp, cuộn thứ cấp nó có bao nhiêu ôm nha, cái kia 12, cái cuộn thứ cấp là bao nhiêu đây, mình đo ở dưới đây nè, đây điện 220 dưới đây này các bạn ha. Đây lấy cái cuộn nó ra đi, lấy cuộn ra mà để mình đo nè, nó gồm có 3 cuộn dây ha, nó có 3 loại dây. Trong cái âm ly mình á, từ cái biến áp 220 nó ra đây đó là nó ra 3 loại nguồn, 2 loại nguồn. Một loại nguồn á là công suất lớn,
nha. Công suất lớn có nghĩa là 50 mấy V đó, 7 mấy V để nó cấp cho mạch công suất. Còn một loại nguồn 12V để cấp cho cái con IC để xử lý âm thanh, để xử lý âm thanh, tín hiệu âm thanh thì nó là 12V, 12V và hoặc là 15V. Thì cái này thì đó là hai nguồn nó cách nhau. Đó, thì các bạn thấy nè, trong cái âm ly mình là gì đó, nó phải có hai nguồn gì. Từ bên đây 220 nó biến ra hai loại nguồn. Thì hai loại nguồn này á, các bạn nào chưa biết, chưa vào thì hãy cho số 3 nha. Rồi bây giờ hai loại nguồn này nó cách biệt nè, hai cái màu xanh này nè, với cái đen này nè, với cái màu xanh này nè là một loại nguồn. Màu vàng, màu này là một loại nguồn. Thì mình sẽ vẽ trên sơ đồ cho các bạn cho nó dễ hiểu rồi mình đo sau nha. Mình sẽ vẽ xong rồi mình đo sau. Rồi nó là như gì nè. Cái biến áp này đó, nó là như gì? 220V đi vào qua cuộn dây, 220V qua cuộn dây, nó là gì? 12 ohm nha, 12 ohm. Tôi ví dụ như là nó quấn là 12 vòng đi ha. Đó, 1.200 vòng đi ha, ví dụ đi. Còn ở đây, bên đây á là nó sẽ có cái gì? Thứ nhất một cuộn gì? Một cuộn là 12V nha. Đây 12 ohm nha. Rồi đây 0V, đây 12V. Rồi chưa? Các bạn hiểu chưa? Rồi đây nó cũng vậy. Đây là 50V, 0V và 50V. Đó, các bạn thấy không? Các bạn nhìn thấy chưa? Nè, thấy không? Điện AC đi vào, quấn vô, mình đo nãy là 12V, có 12 ohm. Rồi, tại vì cuộn này nó quấn rất là nhiều vòng, nó ra 12 ohm. Rồi, nó mới hạ áp xuống là 12V và 5V. Thì như vậy thì các bạn hồi nãy, cái bài hồi nãy mình dạy đó, 12V này nó sẽ là một cái cuộn dây nó quấn vô nè, nó quấn vô. Nó quấn phân nửa rồi nó đưa ra một cọng dây nha các bạn, nửa cọng dây. Rồi nó quấn thêm một cái nữa rồi nó đưa ra một cọng dây nữa nha. Như vậy thì ở đây là điểm 0V và ở đây là 12V và đây là 12V. Này là V gì các bạn nè? V này là V gì nè? DC hay AC nè, các bạn trả lời nè. AC hay DC nè? Các bạn trả lời đi. AC hay DC? AC hay DC? AC đúng không? AC hay DC? Trả lời coi, có bạn nào trả lời sao? AC. Có bạn nào trả lời khác không? Chính xác nha, có chừng sai nha. AC, DC, phở gà, DC, AC, DC, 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 AC. Tiếp tục các bạn trả lời, tiếp tục các bạn. Tôi hỏi tới đâu các bạn trả lời đó, hợp tác giùm chút nha. Hợp tác giùm nha. Các bạn nào không hợp tác là mình không cho các bạn bình luận nữa đó. Rồi, DC, EC, AC trả lời chính xác nha. Chính xác sự hiểu biết của mình nha. Chưa qua cầu diode mà. Ok. Rồi, còn bạn nào trả lời nữa không? Để mình biết được cái trình độ của các bạn đang ở mức nào, để mình biết là mình hướng dẫn cho nó dễ nha các bạn ha. Không sao hết, mình biết thì mình trả lời, không biết rồi không sao, không đừng ngại nha. Không biết thì có thầy mò ở đây, thầy mò chỉ cho. Thấy không? Có thầy mò các bạn không có lo gì nữa hết á. Tôi hướng dẫn giúp đỡ cho các bạn hết luôn á, tận tình hết á. Hùng Nguyễn nè. Anh Hùng Nguyễn này bữa nay lên cho mình sửa máy nữa các bạn. Bên Tre. Bây giờ anh mới dạy gì dưới phải không? Anh gì dưới có mắc mưa không anh Hùng? DC, AC. Trả lời nhanh lên các bạn ơi. Trả lời đại đi, sai thì thầy sửa lại cho. Cái bài này quan trọng lắm nha, các bạn phải biết được biến áp mới sửa máy được. DC, gom online DC. Ok. Rồi. Như vậy thì bây giờ mình sẽ trả lời cho các bạn nha. Là ra AC nha các bạn. Tại vì ở đây là gì? AC nó sẽ qua cuộn dây và nó biến thiên từ trường. Biến thiên ở đây qua loại phe đít, nó sẽ tạo thành một cái vùng cảm ứng điện từ. Mà cảm ứng điện từ thì các bạn biết không, là nó sinh ra dòng điện trên cuộn dây thứ cấp. Thì thứ cấp này nè, nó sinh ra cuộn dây thứ cấp thì nó là cũng là cái gì? Nó cũng là AC nha. AC. Các bạn thấy cuộn dây, cuộn dây nó là AC. Khi mà nó chạy nó chạy qua, nó trở thành một vùng cảm ứng điện từ, nó sẽ tạo thành ra là điện AC. Tại vì các cục tăng phô
các bạn thấy cục tăng phô á, mà lụm về á, thấy bên đây AC nó cấp vô, ở đây cũng ra là AC luôn chứ không phải là DC. Muốn ra DC á là phải gì, phải qua cầu diode nha các bạn. Cầu diode là các bạn nào chưa có xem hôm qua xem lại đó, cầu diode nó gì nè, đó 4 chân đó, rồi AC đi vào 2 chân này nè, chân 1 và chân 3 nè, giờ là ra này là gì, cộng nè, đây là trừ nè, lúc này mới là DC nha các bạn, lúc này mới DC. Bạn nào còn yếu thì quay lại những cái bài đó coi thật nhiều nhé, coi thật nhiều vô mới được nha các bạn ha. Này cầu diode này thấy không. Rồi như vậy thì ra AC nha các bạn, bạn mới hiểu AC bạn mới sửa máy được nha. Ra đây AC và có thể là nó gì, nó giật mình đó nha, có thể là nó giật mình nhưng mà nó không có giật nặng như thằng này. Nó có thể giật mình nhưng mà nó không giật nặng như này. Ví dụ như từ đây với đây là 100V nè, các bạn đụng dây này nó giật tăng đó nha các bạn, nó giật tăng các bạn đó. Nhưng mà ở đây là dòng rất là lớn nên người ta quấn dây rất là bự nha các bạn. Để mà hạ xuống thì cái von này á, các bạn biết không, nó cái dòng á, cái dòng điện nó tỷ lệ nghịch với hiệu điện thế, các bạn biết không. Khi mình hạ điện thế xuống, mình hạ von xuống thì cái dòng nó lại tăng lên, các bạn hiểu điều đó nha. Hạ cái dòng xuống nè, Y nè, U với Y ha, U với Y, U với Y. Thì khi mà mình hạ U xuống thì dòng nó tăng lên, mà mình hạ dòng xuống thì U nó tăng lên đó. Thì bây giờ mình hạ cái này xuống thì U dòng nó tăng lên, dòng tăng lên thì sao các bạn, mình đi dây nhỏ nó sẽ đứt, đi dây lớn dây to đùng á. Bởi vì khi các bạn có một cái mẹo để mà nhìn mình nhận biết được là cuộn sơ với cuộn thứ. Cuộn sơ thường dây nó nhỏ hơn nha, nhỏ hơn đối với cái biến áp, đối với biến áp cách ly, cuộn sơ nó nhỏ hơn, biến áp cách ly nè, cuộn sơ nhỏ hơn. Và cuộn thứ cấp này nè là nó lớn hơn, là do gì biết không, đối với cái biến áp gì, biến áp hạ áp nha, là dòng điện mình đưa ra điện lớn mà đi hạ xuống, là cái sợi dây này mình thấy sợi dây này là bự hơn nè, thì cái cuộn ở sau này cuộn thứ nó ít khi nào đứt lắm nha, ít khi nào đứt lắm nha các bạn. Cái dây nó to đùng ha, đây cho các bạn xem nè, chỉ đứt là đứt cuộn này thôi, đo cuộn này nó đứt thôi, hoặc là nó chạm. Ví dụ ở đây là nó chạm nè, nó chạm đây nè, nó sẽ nóng tăng phô mình lên, mà chạy chút xíu nó nóng lên nè, từ từ nó rỉ mấy cái sợi dây này nó nóng lên, nó chạm ra nó sẽ không ra cái ổn định cái điện áp đây nữa, nó không đúng nữa, thấy không. Rồi như vậy thì bạn nhìn thấy nè, bạn nhìn thấy nè cái biến áp đây đúng không. Rồi cái biến áp đầu vô nè, thứ cấp nè, cái dây nó rất là nhỏ, dây nó nhỏ lắm, nó không có lớn được, tại vì nó phải biến áp ra mà, nhỏ hơn dây này thôi. Rồi bây giờ nè, khi mà các bạn thấy đầu ra này nè, các bạn đo nó là cái ôm cao hơn. Giờ mình đo nè, thấy không? AC này ha, đây AC nè, chính giữa là 0V đúng không. Bây giờ mình đo cái cuộn này là bao nhiêu ôm nè, đó nó còn có 4 ôm rồi, các bạn thấy không, dây nó lớn, rồi đo hết cái này luôn là nhiêu, 8 ôm thấy không, 8 ôm. Rồi ở đây đo hết này luôn là 6 ôm 6 ôm. Đo nó với cái dây dốc không á là nhiêu, 4 ôm và 3 ôm. Thì mình biết được là cái cuộn này nè, cái cuộn màu vàng này nè, mình biết là cái von lớn là 50V nè, cái này là 5V nè, thấy không. Mình không có thể đoán dây được nha, cái dây này là dòng nó đi. Rồi như vậy thì các bạn thấy mình đã đo được cái bài biến áp này là biến áp cách ly nha. Và đây là gì, nguồn thứ cấp đầu ra, biến áp cách ly. Rồi như vậy thì nãy giờ các bạn thấy không, biến áp cách ly nãy có một cái ưu điểm là gì, khi mà sét đánh ở đây nha, sét đánh ở đây thì phần đây không hư nha các bạn, không hư, không hư, không có chạm vô trong điện mình được nhiều, nó không hư nha, nó cách ly mà. Còn biến áp tự ngẫu á là nó sẽ từ điện đây là nó sẽ chạy thẳng vào trong máy mình luôn, mình đụng đây là nó giật mình chết người luôn nha, đụng đây là đừng đụng chết người luôn nha. Rồi tại sao nó dừng chết người thì mình sẽ đi đến một cái bài đó là biến áp tự ngẫu. Thì vậy thì các bạn xem cái video này và cái giải thích như thế này và cách đo đạc thí nghiệm như thế này thì các bạn hiểu không? Các bạn hiểu bao nhiêu phần trăm thì cho trên đó coi nè. Dù bạn nào hiểu 100% thì để 100%,
để số 100. Còn bạn nào hiểu 90 thì hiểu 90, bạn nào hiểu ít thì nói ít, nhiều nói nhiều. Hãy bình luận bên dưới nha, hợp tác mình tí nha, hợp tác như mình tí nha các bạn ha. Các bạn học mà không có hợp tác là mình buồn lắm nha. Rồi các bạn bình luận đi, xem cái video này, sự giải thích và đo đạc để sống chết cái này như thế nào, cái này với này nó còn sống hay đã hư như thế nào, thì các bạn hiểu được bao nhiêu phần trăm. 100% không? Thanh Long 100%. Đừng ngại nha các bạn đừng ngại. Nhanh lên 40% đúng không? 80% đúng không? Còn các bạn bình luận nãy bình luận quá trời, những bạn mà nãy giờ bình luận mà không bình luận nữa thì mình buồn các bạn đấy nha. 80% thầy vẫn chưa phân biệt được cái nào 5V, cái nào 50V. Rồi cứ bình luận đi, bình luận đừng mạnh dạn để mình hiểu để các bạn đang còn thiếu yếu cái gì. 60V 70%. Còn các bạn bình luận mà không hiểu cái gì nữa thì để vô trong đó để cho mình biết giải thích dễ rõ hơn. Tony Trân Trọng, Tony Trân Trọng hiểu sao nè, không hiểu gì nè. 30% trời, Lâm Ngô 30% hả? Rồi gì nữa không? 99,9%. Rồi Ấn Dương hay giỏi. Mới có 3 loại biến áp các bạn, mà muốn gần hết nửa tiếng rồi. Bây giờ nó còn nhiều loại biến áp lắm. Còn 2 loại nữa, biến áp cách ly, mình lấy biến áp cách ly là dễ xài nhất này ha. Còn biến áp tự ngẫu mình phải qua biến áp tự ngẫu nha. Còn biến áp xung chắc để làm mai quá. Biến áp tự ngẫu, biến áp xung làm mà thí nghiệm xong nó mất thời gian quá. Còn các bạn bình luận nhanh lên các bạn ơi, để mình giải thích lượt nè. Bạn nào chưa giải thích nè, các bạn mới vô cho số 3 này không hiểu gì trên sao bình luận. Cho số 3 và coi lại video nha các bạn. Bạn ơi, con để biết chứ chưa biết, con để biết chứ chưa biết. Game online tiếc là vào muộn thầy ơi. Không hiểu luôn hả? Không hiểu coi lại nha Honda nha, bài này quan trọng lắm nha, bài này cực kỳ quan trọng. Tú Nguyễn giải thích lại phải không? Rồi bây giờ này giải thích lại cho các bạn mà các bạn chưa hiểu nè, lại cho nó đơn giản để coi mình dùng từ gì để cho các bạn dễ hiểu nha. Rồi biến áp chưa hiểu thì phải coi lại nha, nhưng mà mình phải giải thích cho nó các bạn dễ hiểu hơn. Đây nè, một cái biến áp như thế này, cái biến áp như thế này nè, cái ký hiệu nó trên sơ đồ á, nó quấn vòng đó, 220V đúng chưa, AC. Rồi nó qua một cái lõi ferrit, lõi sắt đó. Rồi bên đây á, bên đây là cái đầu vô nè, một cuộn dây nè, quấn 1 vòng 2 vòng 3 vòng gì đó, nhiều vòng đó, 40-50 vòng gì đó. Rồi ra đây thì đây là 12V đúng không? Rồi ở đây chính giữa này nè là gì, 0V nè, đây là 12V nè. Rồi tiếp tục nó ở dưới nó cũng vậy nữa, quấn vòng. Rồi đây luôn, đây là nhiêu, 50V nè, 0V nè, 50V nè. Như vậy thì các bạn thấy nè, để cái biến áp này á mình đo á, thứ nhất đo cái thằng này nó đi vào nó phải nhiều vòng, tại vì nó gì, nó là điện thế cao, nó hạ xuống thì cần nó nhiều vòng hơn, cao mà hạ xuống là nhiều vòng hơn nha. Rồi bây giờ mình đo nó cái ôm nhiều vòng hơn thì cái gì, cái ôm nó phải lớn, cái nhỏ hơn, không? Điện thế nó cao, cái ôm nó nhỏ, do quấn cái sợi dây nhỏ luôn, dây đồng này nó nhỏ hơn. Mình nhận biết nó trong mạch điện đó, mình thấy dây đồng nhỏ là cuộn này là cuộn sơ cấp nha. Đây, sơ cấp. Rồi qua bên đây là cuộn thứ cấp, thì cái dây lớn nó lớn hơn. Cái dây nguyên tắc là gì, khi mà U với Y nè, U với Y là dòng, U là điện áp. U mà tăng á, U mà tăng lên á, U mà tăng á thì gì, dòng nó lại hạ xuống nha. Còn mà khi mà dòng mà U á, là điện áp nó hạ xuống thì dòng nó lại gì, tăng lên. Ví dụ ở đây 12V, nghĩa là từ đây qua đây 12V nó hạ xuống, thấy không? Nó hạ xuống thì nó quấn ít dòng thôi. Thì cái dòng điện ở đây nè, đi ra 12V nè, 12V thì nó quấn ít dòng lại, ít dây lại, thì nó sẽ ra là volt thấp hơn nha, volt thấp hơn. Rồi ở đây nè, nó quấn gì nhiều dòng hơn thì nó sẽ ra 50V, 50V nha.
Và nếu mà nó quấn dây bự hơn để chịu tải dòng lớn hơn thì nó sẽ ra cái dòng lớn hơn. Ví dụ như đây là nó quấn dây nhỏ xíu thôi thì nó ra cái dòng gì 12V, mà nó quấn vòng ít, ví dụ ở đây nó quấn ít dòng mà dây nhỏ nữa thì ra 12V mà khoảng cỡ nhiêu, khoảng 2A thôi. Rồi còn ở đây là 50V mà nó quấn dây ít hơn thằng này là nó hạ xuống thì sao, thì thằng này là sao, quấn dây bự nữa, quấn dây to đùng luôn thì thằng này nó gì, mình lấy nó lại nhiêu 30A luôn. Thì cái dây này nó phải gì, nó phải lớn, dây mà chịu tải nhiều nó phải lớn hơn đó. Như vậy thì các bạn đo nè, dây lớn hơn thì các bạn đo từ đây qua đây là cái ôm nó lại gì, nó lại ít hơn, thấy không, nó ít hơn. Hồi nãy mình đo cái cuộn 50 này là 8 ôm là nó 50, còn này mình đo là gì, hồi nãy mình đo là 6 ôm nè, cái này là 6 ôm nè, 6 ôm, cái này đo này là hai cái này là 6 ôm, thấy không, hai cái này luôn 6 ôm nè, bên là 3 ôm, một bên 3 ôm là 6 ôm thì nó sẽ gì, nó sẽ là cái cuộn 50V nha. Còn thằng này á đo đây là 8 ôm, nó lại thấp ôm hơn thì nó lại gì, nó là 12V, còn thấy không, thằng này 8 ôm là cao hơn này nha, cao hơn này. Rồi như vậy thì các bạn hiểu không nè. Hoặc là thằng này nó quấn rất là nhỏ thì thằng này cũng có thể là gì, cũng có thể là cái ôm nó lại tăng lên đó, nhưng mà nó phải phụ thuộc vào cái sợi dây này nha các bạn. Sợi dây này là nó quấn nhỏ quấn lớn. Cái cuộn thơ cấp với cuộn thứ cấp thì cái cuộn sơ cấp mà đối với nguồn hạ áp á thì nó ít khi nào đứt lắm. Mình đo thì chỉ phân biệt được là cái cuộn nào là 12 và cuộn là 5 thôi. Còn cái cuộn sơ này nè, cái cuộn này là mới là dễ đứt nè, do nó chạy nó nóng á, nó dễ đứt nha, là hay đứt nhất là thằng này. Nên mình đo cái này là rất nhiều ôm, nãy là đo là 12 ôm nha, 12 ôm. Rồi các bạn hiểu chưa? Rồi các bạn hiểu chưa nè. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái cục hồi nãy nè, mình đo lại nè. Đây cục này các bạn, mình đo lại nè. Thì cái đầu này đầu vô nè, đầu vô là 220 nè đúng không? Mình đo lại cho các bạn nè. Thường đầu vào á, đầu sơ cấp á, thấy không? Mà đối với nguồn hạ áp á thì nó lại gì? Nó lại là cái ôm nó cao hơn của mấy thằng kia. Cái nguồn này đi vô này đúng không? 12 ôm nè. Đó, cái chui điện nào 12 ôm nè, thấy không? Rồi nó đi vô trong đây nè. Bây giờ chất mẹ nhỏ dưới ghe. Rồi đi vô đây, từ đây nè, điện của đây nè, vô đây là đây cuộn sơ cấp, từ ra cuộn thứ cấp nè. Thì mình nhìn thấy, để ý cái trong cái nguồn mình á, cái nào á mà cái sợi dây ra á, nó gồm có 2 cặp. Thứ nhất á, là gì? Là màu vàng, một nhóm màu vàng, màu đen với màu vàng. Có nghĩa là mình hiểu được là điện này là điện, ví dụ như là điện này là điện 12V, 0V là 12V, ở đây là 50V, mà 0V và 10 và là bao nhiêu V đó là 50V đối xứng, có nghĩa là nguồn này nguồn đối xứng nha, đối xứng. Ví dụ như mình lấy 2 cọng vàng này nè là 24V, ví dụ như đi, và mình lấy ở đây cọng vàng với cọng này là 12V, này cọng này là 12V, nguồn đối xứng nha. Rồi nguồn âm ly nó phức tạp đó gì đó, các bạn đó giờ học chưa có hiểu gì ngành âm ly ha. Rồi bây giờ cái này là nguồn đối xứng này 50V, đây 50V, hai cái nhập lại là 100V đó. Cái này là mát này các bạn, cái này là mát này nha. Rồi khi mà mình ra cái tụ ra cái diode á, là nó sẽ ra nguồn cộng trừ, cộng 50V và trừ 50V. Cái này thì mình sẽ giải thích bài sau nha các bạn. Bây giờ chỉ là thích biến áp thôi, để cho nó hiểu biến áp trước đi rồi mình mới làm cái kia được nha. Rồi mình đo trong này nè, mình đo trong mạch nè, mình sẽ đo cái nào ôm nhiều hay ôm ít.
thì thường á là người ta đã quy định dây rồi thì mình biết được cái cuộn ra rồi. Còn muốn đo để mà biết điện á thì các bạn hãy cắm điện thì sẽ dễ dàng hơn. Đo điện thì mình biết, mình chọt ở đây nè là bao nhiêu V là mình biết liền, nó hiện đây bao nhiêu V luôn nha, để mình cắm vô cho tiện nè. Rồi cắm điện vô đo luôn nè ha, đo luôn cho các bạn xem nè. Bật công tắc chưa? Đó, bây giờ mình bật công tắc lên nha các bạn. Để đo cái điện vô á, là mình khỏi đo nữa ha, 220. Bây giờ mình đo điện ra nè. Điện ra là không có để DC nha, mà để là AC nha. Rồi, AC. Cái nguồn âm ly nó phức tạp lắm nha các bạn. Đây. Thì hai cặp dây này nè các bạn biết không? Đây nè, ví dụ mình thấy dây lớn nè, dây lớn nó nghĩa là nó sẽ cung cấp phần công suất nhiều hơn. Tại dây lớn nó sẽ chịu tải hơn. Thì mình đo sợi dây xanh trước đi. Dây xanh này á mình đo, nếu mà mình chập que đen que đỏ gì cũng vậy hết. AC mà nó đâu có quy định chiều. Thì nhưng mà nó chỉ quy định là cái mát thôi. Cái mát là cái này nè. Khi mình lấy dây đen mình đo chứ bất kỳ một dây đen nào á thì ra 50V hoặc là 60V hoặc 70V, 30V tùy theo cái nguồn âm ly mình. Giờ mình bấm nè. 32V đúng không? 32V này các bạn thấy không? Nhìn thấy không? Rồi mình lấy cái que đen, mình đo bên đây cái nữa coi bao nhiêu V. Nó là nguồn đối xứng mà, hai là 32V luôn. Nhưng mà lấy hai cái này mình đo lại với nhau là bao nhiêu? 64V. Có nghĩa là cái nguồn này là cái nguồn 64V để cung cấp cho cái này, cho cái này. Đối với một cái số nguồn mà cái này là lo kéo thì nó 30 mấy V ha, còn lo âm ly mà loại main power nó là 50-60V nè. Còn thằng này cũng vậy luôn, mình đo nè. Y như vậy luôn. 20V. 20V. Chứng tỏ là cái thằng này dây nhỏ hơn là nó sẽ gì? Chịu đựng dòng tải ít hơn nha. Nó tải ít hơn nên nó làm dây nhỏ hơn nè. Còn này dây bự nó cần phải lớn lên. Nó quấn trong đây cái gì, cái cuộn này nó quấn lớn hơn. Dây đồng nhiều hơn là cái cuộn này. Dây đồng nhiều hơn mà ít dòng hơn nha. Ít dòng hơn. Rồi, còn thấy không? Ủa nhiều dòng hơn chứ, dây đồng bự hơn mà nhiều dòng hơn nữa. Để chi? Để cho nó được cái tải ampere lớn á. Rồi các bạn hiểu không? Người này nguồn đối xứng nha. Nguồn đối xứng. Rồi mình rút ra nha các bạn. Đương nhiên là nó muốn nắng qua cái cầu diode như thế này nè nó mới ra được nguồn đối xứng nha. Và nó lọc hai cái tụ này. Thì cái đó giãn cao hơn, tôi thấy các bạn bị yếu cái này đó. Nguồn đối xứng là gì? Nguồn đối xứng là là cái nguồn nó như thế này, hồi nãy mình học rồi đó các bạn. Nè. Đối xứng nè. Ở đây là 0V nè, thấy không? 0V nè, này mình giảng 12 nhưng mà thật ra mình đo cái đó là 20 ha. Mình phải hiểu vậy nha các bạn. Rồi như vậy thì ai có hiểu chưa nè? Còn bạn nào chưa hiểu nè? Rồi bạn trả lời đi, bạn hiểu được bao nhiêu % nữa nè? Bây giờ giảng lần 2 rồi đó. Hiểu phần trăm, bao nhiêu % để mình coi còn người nào chưa hiểu nè. Bình luận coi, bao nhiêu %? Những người mới vào thì cho số 3 nha để mình biết nha, 100%. Các bạn bình luận đi, bạn bình luận coi bao nhiêu %. Rồi mình sẽ đi qua cái khác nha các bạn. Thấy không bạn nào hợp tác bình luận hay vậy. Rồi mình sẽ đi qua cái khác, đó là biến áp tự ngẫu. Biến áp tự ngẫu thì nó cũng giống tương tự như biến áp cách ly vậy thôi. Nhưng mà mình xài thì mình dùng biến áp cách ly nó sẽ an toàn điện của mình hơn. Rồi biến áp tự ngẫu nó là gì? Khi mà có một cái cuộn dây này nè, các bạn thấy trong cái cuộn dây nó sẽ nha. Và nó cũng quấn trên lõi ferrit.
giờ cái gì. Nhưng mà ở đây nó ra gì nè, ví dụ như bây giờ đây là điện 220 ra nha các bạn. Nó sẽ có một cái đường điện 220 đi chung vô luôn, sợi dây này đi chung nhau. Ví dụ như là ở đây là 220 nè, 220V nha. Ở đây mình gắn vào 2 chui điện rồi nó đi qua một cuộn dây, và bên đây nó cũng vậy, nó có một cuộn dây luôn. Nhưng mà ở đây đó là ở đường ra này nè, nó sẽ nối một cái đường từ đây qua đây luôn, chung với điện của mình luôn, điện sống luôn. Bởi khi ở đây là hạ xuống 110, ví dụ như nó có thường nó có là nha 110 nè, thấy không? Rồi 220V nè, 110 nè, về 85V nè, rồi đây ví dụ là 12V hay gì nè, ở đây là 0V nè. Các bạn này biến áp tự ngẫu nha, biến áp tự ngẫu. Để các bạn biết được cái biến áp nào nó giật té ghế là vậy đó. Rồi khi mà các bạn biết là đây là 0V, ở đây nó có nối qua đây luôn, và nó sẽ chia ra trên cuộn dây mình, nó quấn một cuộn, nó chia ra nè. Ví dụ như đây là từ đây tới đây nó quấn nhiều vòng hơn nha. Ở đây nó quấn nhiều vòng hơn thì nó sao, nó sẽ cho ra điện 220 220V. Từ đây nè xuống tới đây là cho 220V, còn từ đây xuống tới đây á nó quấn ít vòng hơn để cho ra là 110, hiểu chưa? 110. Rồi các bạn thấy không, ở đây nó quấn ít vòng hơn, nhưng mà nó có một cái điểm chung là ở đây là gì, điểm 0 đây nè, nó nối thẳng bên điện này của mình luôn. Ví dụ như cái ổ điện của mình á, cái ổ điện mình đây nè, ở đây là dây lửa, ở đây là dây nguội nè, thấy không? Còn mình cắm vô đúng cái dây lửa dây nguội thì ở đây nó không giật nha, nó không giật, ít giật hơn nhá. Nó cũng quấn qua đây nó cũng giật nhưng mà nó giật ít hơn nha. Còn bây giờ mình cắm cỡ nào đi nữa, đảo chiều qua lại mình cũng có một cái điểm chung này hết thì nó sẽ giật mình. Bạn nào có mồng thì nó giật te mồng luôn, còn bạn nào có các bạn mà có mồng là các bạn nam nó gà trống đó, giờ giật té ghế luôn ha. Như vậy thì biến áp tự ngẫu này nè, nó giật vậy. Nhưng mà tại sao người ta hỏi ủa sao không quấn biến áp cách ly mà quấn áp tự ngẫu làm chi vậy, thì cái này nó tiết kiệm được giá thành và kinh phí nha các bạn ha. Và khi xét đánh á, là nó cũng đánh thẳng vô đây, trong đây thiết bị của mình luôn, là mình đi bụi luôn nha, nguyên dàn thiết bị đi bụi đi luôn, các bạn hiểu không? Như vậy thì các bạn hiểu một điều đó là gì, khi mà các bạn lắp biến áp tự ngẫu này nó sẽ bị gì, nó sẽ bị giật mình, giật và gây mình cái mũ tỏi là gì đó. Rồi rất là nhiều bạn chưa hiểu, nhưng mà chưa hiểu thì xem lại video nha các bạn ha, chưa hiểu video nha. Rồi như vậy thì trên thực tế mình có biến áp tự ngẫu, hồi nãy biến áp cách ly thì mình đo rồi phải không? Ở đây biến áp tự ngẫu cũng vậy nữa, mình đo nè, một cuộn đây nè, với cuộn đây nè, nó sẽ lên kim. Mình dùng đồng hồ VOM hoặc là đồng hồ điện tử mình đo ha, để mình phát hiện. Cái này nó khó đo hơn cái kia tí xíu, là mình dùng que đen que đỏ gì cũng được hết, đo nó lên nó lên ít vòng hơn, nghĩa là nó ít ôm hơn á. Nó đo nhiều ôm hơn chứ, lộn, sorry nha, nó đo nhiều ôm hơn thì nó sẽ gì, nó là cái cuộn sơ. Còn nó đo ít ôm hơn thì nó là ở như cuộn thứ cấp. Thì như vậy thì cái điểm chung về điểm này là các bạn phải đo nó, bạn biết được cái điểm chung của nó. Đây là lên kim nè, đây đo dưới này là lên nhiều ôm hơn nè, ở đây là đo gì, ít ôm hơn. Rồi như vậy thì các bạn thấy khi đo cái này là các bạn biết, khi mà đo đây ít dòng thì là ít ôm hơn, nhiều dòng thì nhiều ôm hơn đó. Rồi dễ hiểu không các bạn ha, dễ hiểu ha. Rồi như vậy thì bao nhiêu bạn đã hiểu cái này nè? Rồi mình lỡ rồi mình qua bên cái biến áp tự ngẫu luôn nha. Biến áp biến áp cao tầng luôn. Rồi cái biến áp cao tầng là gì các bạn? Nó cũng là một cái loại biến áp. Đó, nó có những cái cuộn dây như thế này, nó quấn như này. Đó. Rồi ở đây là điện vào. Đó là 220 hoặc là bao nhiêu đó không cần biết, 12V hay là bao nhiêu đó quá không biết ha, nhưng mà điện ở đây là điện vào. Điện vào. Thì bây giờ điện vào này, một là cao, hai là thấp, hai cái đó thôi, điện vào cao hoặc là thấp thôi.
Rồi nó sẽ ra những cái lỗi những cái lỗi Fredit, những cái tấm á, những cái tấm hình xuyến á, ở hình chữ E đó. Rồi bây giờ ở đây nó quấn đó, ở đây nó quấn, ở đây nó cũng vậy thôi, nó cũng quấn ra rất là nhiều vòng. Nếu mà nó quấn ra hàng ngàn vòng, hàng trăm vòng thì ở đây nó lên, nó tăng cao. Còn ở đây nó quấn ít vòng thì sao, thì nó lại hạ dòng xuống, cũng y như biến áp kia thôi, y như biến áp kia. Nhưng mà ở đây á là nó có một cái đặc điểm là gì, thằng này á nó chịu được một cái tần số cao lắm, tần số nó chạy cho những cái nguồn xung rồi đó, nguồn xung đó, đó là như thế này nè, như này là biến áp cao tầng nha các bạn. Đó là chạy những cái nguồn xung, điều khiển bởi cái nguồn xung rất là lớn. Và nó cái nhược điểm, cái ưu điểm đó là gì, nó chịu được những cái điện thế rất là cao, lên tới 1000V luôn, hoặc là đến 20 kHz luôn, nghĩa là nó chạy rất là cao. Thì cái biến áp này nó có nằm ở đâu, nằm ở trong bộ nguồn nhiều, và những cái bộ gì các bạn biết không, bộ phát thanh đó, phát thanh phát sóng rồi này kia đó, nó có rất là nhiều. Nó cũng y chang như kia thôi, cũng đo là cũng y chang vậy ha, cũng cặp đo y chang vậy hết đó. Rồi bây giờ mình sẽ hỏi các bạn nè, như vậy thì ba cái biến áp này cũng giống nhau, giống nhau hết. Nhưng mà những biến áp này dùng cho những thiết bị điện tử, những thiết bị điện tử, những thiết bị nguồn này kia đó, thì nó cũng là gì. Nhưng mà cái biến áp này nè, nó đặc biệt cái là nó muốn dùng cho để tần số thì nó phải dùng cái mạch băm xung nha các bạn, băm xung. Những cái mạch mà chạy xung á, nó sẽ qua bên đây, nó chạy điện qua đây, nó sẽ tạo thành một cái từ trường biến thiên, và qua cái lõi Fredit này nè, nó sẽ tạo thành một cái vùng cảm ứng, và ở đây nó sẽ tăng vol lên hoặc là hạ vol xuống, tùy thuộc vào cái độ hẹt ở đây. Cái độ hẹt ở đây nghĩa là đóng ngắt ở đây mình có là mỗi công tắc, ví dụ như là mỗi công tắc xuống mát đi, mình đóng ngắt liên tục thì nó sẽ ra như thế nào. Thì ở đó thì nó có một cái bộ nguồn, mình sẽ giảng cho các bạn trong cái bộ nguồn xung nó là gì nè, nguồn xung đó nha. Đây nguồn xung đây, các bạn thấy không. Bây giờ mình có một cái nguồn này ha, ví dụ như là cái nguồn 220V đi. Rồi mình sẽ qua một cái biến áp cuộn dây đó, mình gọi là cuộn dây nhưng mà nó là biến áp nha, mình gọi nó biến áp cho dễ nha. Rồi thì bây giờ đó, thì bây giờ cái đầu ra đây nè, tôi muốn tôi muốn tăng lên 220, tôi muốn tăng lên là 2 kV, 2 kV. 220 tôi muốn tăng lên là 2000V đi, hay là tăng lên là 380 đi nhá, 380V ha, cho dễ đi. Rồi như vậy thì bây giờ cái cuộn dây này là tôi chỉ có việc quấn trên lõi Fredit giống như là cái biến áp vậy đó. Rồi ở đây á, thì tôi sẽ cho một cái công tắc về mát, công tắc về mát. Muốn điện áp ở đây á mà cao á thì tôi đóng cái công tắc này nè, mỗi lần tôi đóng cái công tắc này là một cái, dù điện này 220 này ha, nó sẽ tích tụ ở trong cái cuộn dây này nè, cái biến áp này nè, nó sẽ tích tụ lại, thấy không? Tích tụ lại. Rồi bắt đầu á, khi đóng này cái là cái này là điện nó chạy về mát một cái, rồi một lần đóng về cái là nó về mát, và nó sẽ tích tụ lại điện đây một cái, nó chưa kịp xả ra là nó đã tích tụ lại thêm một lần nữa rồi. Nghĩa là rất là nhiều, mình đóng, nếu mình đóng đây là nhiều lần như vậy đó, mình cầm lại mình đóng nhiều lần vậy đó mà một mắt thường mình không thấy đó. Nghĩa là trong một giây mà mình đóng khoảng cỡ 20 kHz nha, kHz 20 kHz hoặc là 20.000 kHz ví dụ gì đó, thì nó sẽ gì, nó sẽ phóng điện ra rất là lớn ở đây, lớn ở đây, lớn ở đây, các bạn hiểu không? Qua con diode nữa là nó trở thành một chiều luôn rồi đó, ra điện một chiều đó. Có nghĩa là khi mà các bạn đóng ngắt nha, mỗi lần đóng ngắt đó là điện nó chạy về đây, là nó sẽ sinh từ trường biến thiên ở chỗ này nè, nó sẽ tích tụ lại một cái gọi là một cái lượng điện đây. Ngoài cái cuộn dây ngoài nó sinh ra từ trường, mà nó còn tích tụ lại điện một tí xíu đây nữa, một cái dòng điện rất nhỏ, một cái điện áp rất nhỏ đây. Khi mà mình tắt nhiều lần như vậy đó, trong một giây như vậy đó là hàng chục ngàn lần như vậy, thì nó sẽ gì, nó sẽ lên một cái dòng điện rất là lớn qua bên đây, các bạn hiểu không? Rồi bây giờ nếu mà muốn hạ áp thì sao? Cái này là tăng vol, là tăng áp lên nè các bạn, tăng áp ấy, còn hạ áp thì nó lại ngược lại nha, ngược lại đó, thì sẽ gắn công tắc đây. Rồi bây giờ hạ áp
rồi gắn thêm cái tụ nữa, thấy không? Giờ bây giờ hạ áp nè, hạ áp á, thì bây giờ ví dụ như mình có 220V, mình muốn hạ xuống lại nhiêu 12V, thì bây giờ mình sẽ mắc cái cuộn dây á, cái biến áp mình á nằm ở đây. Khi mà bật công tắc này một cái, bật công tắc này đó thì nó sẽ chạy ra, nó sẽ chạy điện ở đây, nó biến thiên từ trường ở đây, thì nó là gì, nó giữ đây và nó nạp tụ vào tụ đây. Nhưng mà mình ngắt nhiều lần cái gì á thì nó lại hạ áp xuống đó, nó lại hạ áp xuống, nó không giống như này, nên người ta mới gắn cái này nè các bạn biết không. Người ta gắn cái này bằng cái con tăng to các bạn đó, tăng to là cái con gì phải không, con MOSFET á, để đóng ngắt cho nó nhanh. Thì con MOSFET á, là cái con nó làm việc trong một cái môi trường gọi là cao tầng, một cái đóng ngắt rất nhanh, nó là thế của hơn tăng to là gì, nó nhanh lắm, đóng ngắt nhanh lắm, trong một giây nó đóng vài chục ngàn lần như vậy nè. Thì mỗi lần nó đóng như vậy đó là nó sẽ qua cái biến áp này, nó sẽ kích lên trở thành, nó kích xuống, có nghĩa là nó sẽ đưa điện mình đi xuống và còn hạ áp xuống vậy các bạn. Còn cái này ngược lại với cái này ha. Như vậy thì những cái này là người ta dùng cái gì các bạn biết không, MOSFET á, MOSFET á. Rồi bây giờ cái này thì nó hơi trừu tượng, các bạn chưa hiểu thì tôi sẽ thí nghiệm cho các bạn hiểu, dễ hiểu hơn này ha, thí nghiệm mới dễ hiểu hơn. Rồi các bạn đợi mình thí nghiệm cái dễ hiểu hơn nha. Các bạn nãy giờ như vậy là các bạn hiểu được bao nhiêu % nè, để mình biết nè, có bao nhiêu bạn hiểu nè. Giống như bữa hổm mình nói đó, là cái này là cái biến áp này không, biến áp nó cũng giống như là cái cuộn dây gì đó. Và bây giờ nó cái biến áp á, giống như bài này đó, ví dụ bài này mà muốn chạy được như thế này á, thì chúng ta phải dùng một cái mặt để điều khiển cái con MOSFET này, nó đóng ngắt nhiều lần như vậy là có một cái mặt xung. Còn bây giờ ở đây á, mình coi là cái biến áp này nó giống như vậy đó, nó cũng chạy qua một cái con này là cái con đóng ngắt hàng chục ngàn kHz, là hàng chục ngàn lần trong một giây thì nó mới ra điện 220 được, và nó mới ra rất là nhiều điện. Không phải điện 220 mà nó ra cả ngàn von, nhưng cái dòng nó nhỏ đó, thì nó hạ xuống. Rồi nè các bạn nhìn thấy nè đó. Khi bây giờ á, y như cái sơ đồ của mình đó là gì, cái con này đóng ngắt nè, đóng ngắt liên tục, thì cái này hạ áp nhưng mà mình đang tăng áp là gì nè đó. Giờ mình bỏ vô cục pin thử nha các bạn ha. Lấy ra một cục pin để còn pin không á. Hết pin nè. Đợi để đo cái này cái bao nhiêu volt nha. Còn pin không? Hết pin rồi các bạn. Lấy cục pin mới nha. Bạn đợi tí xíu nha, lấy pin mới.
Không sáng à? Rồi nó không sáng này để mình sửa là cái mò mạch này do mình để lăn lóc á, nó bị đứt á. Thì cái cuộn dây này á là cái cuộn dây bữa hổm mình đã làm cho các bạn xem rồi đó. Do bị đứt dây à, do bị đứt dây à các bạn ơi. Nói chung là cái này để lăn lóc quá, để không có thời gian nhiều nên lấy ra chỗ khác nha các bạn, để làm lại. Để lăn lóc quá nó bị chạm đó, nên mình chỉ hiểu một điều là gì đi, nó dễ đi. Bài đó bữa nay mình nợ các bạn đi nhé, nợ các bạn đi. Nè các bạn chụp màn hình lại nè coi nè, khi mình cấp điện vào mà cái con MOSFET này nè, không mà muốn chạy được con MOSFET này á, thì mình sẽ giống như cái mạch đó là cái mạch gì nè các bạn, mạch gì nè, cái cuộn đó ha. Rồi nói gì nè các bạn, giờ mình sẽ co cho cái con C đây nè, thấy không? Cái con tăng si to đó, con tăng si to nó gì nè, cực B nó cực B nó là ở đây nè các bạn, mắc vào một con điện trở đó chưa. Rồi cái này là gieo cộng nè, thì từ cộng này nó sẽ chạy này nha các bạn, là đi mát nha, mát nè. Rồi bây giờ là từ cộng này nó sẽ chạy qua cái cuộn dây này nè, rồi nó sẽ gì, nó về cực C, mà tới đây nó ngưng rồi, nó không có hoạt động được, thì bây giờ sao, nó muốn hoạt động được xuống đây thì nó mới tạo cái từ trường biến thiên ở chỗ đây được các bạn ha, tạo từ trường biến thiên đây được, các bạn hiểu không? Ở đây cái đây đi mát nè. Rồi nè, một cái cuộn dây còn lại để mồi nó là cái cuộn này nè, để mồi nó. Cuộn này thì mình qua con điện trở nha các bạn, qua điện trở đó, về đây nè. Thì khi mà mình cắm như này các bạn thấy nè, khi mà mình cắm điện vào đây thì điện ở đây nó sẽ chạy qua cái cuộn này nè, và nó sẽ qua bên đây, nó sẽ kích vào cực B, cực B này làm cục pin này mở, cục pin này mở nè, mở thì làm sao đóng ngắt á, là đóng rồi đó, ở là có nghĩa là nó cho điện từ đây là chạy thông xuống đây nè, thông xuống đây. Như vậy thì nó sẽ tạo từ trường biến thiên ở tại đây, và nó tạo một cái vùng cảm ứng ở đây, và nó đóng ngắt. Quan trọng là nó đóng ngắt nhiều lần như vậy đó, đóng ngắt nhanh nhiều lần như vậy đó. Ở này nó ngắt cái là điện ở đây chưa, nó không có chạy xuống, còn nó mở ra cái là điện đây chạy xuống. Nên ở đây á, nó sẽ tạo thành một cái vùng cảm ứng đây, ở đây quấn rất là nhiều vòng, thì nó sẽ tăng điện áp lên tới là 1000V luôn nha, 1000V luôn, là cái mạch hồi nãy đó các bạn. Đó là chỗ là nó như vậy đó, đó các bạn nhìn kỹ nè, đó. Cái mạch hồi nãy là gì đó, và người ta ra 1000V rồi bắt đầu người ta qua diode nè các bạn, rồi người ta qua tụ, để làm chi, để cho nó nạp và nó nắn ra dòng DC á, để nó giật dù cui là làm gì đó nha. Vậy các bạn hiểu không nè, hiểu được cái mạch này không nè, giống như cái mạch nãy mình đang làm nè,
Mặt này là đơn giản nè, đóng ngắt rất là nhiều lần. Là cái công tắc này là cái con này nè, đóng ngắt nhiều lần. Nó sẽ tạo thành gì, một cái vùng cảm ứng điện đây, và nó sẽ tăng von lên. Rồi bữa nay thì cái gì đây, bây giờ mình hỏi cái này nè, cho hiểu rồi. Tắt tiếng gì? Vũ Tấn Bình đề nghị tắt tiếng. Hay giả hay quá. Rồi các bạn hiểu đâu bao nhiêu % hãy cho nha. Các bạn hiểu được bao nhiêu % nha. Tân Nguyễn Vũ hỏi cũng bình thường mà sao tắt tiếng bạn đó. Rồi. Rồi ở đây không có bạn nào đã phá hay là chửi thầy hay là nói những lời xúc phạm và không có liên quan đến sự tôn nghiêm của thầy hay là gì đó thì mình sẽ cho bạn đó đi, nhưng mà bạn đó đâu có làm gì đâu. 98 còn một xíu nữa hơi mơ hồ, đa số là 80%, 50% hả? Không like TikTok hả thầy? TikTok bây giờ mình làm hạ cái này xuống mình qua bên TikTok á. Rồi bây giờ cũng là 8 giờ 10 rồi, mình có hẹn với các bạn ở bên TikTok. Ok, các bạn đã hiểu rồi ha. Hiểu rồi thì căn cứ vào một cái mạch nào mà mình có cái tăng phô mình đo nó giống gì đó, có cục biến áp đó. Đó, mình đo nó mình đúng cái gì ha. Cái này thường là đo ôm cao hơn nha các bạn, cao hơn nè. Ví dụ như cái này nè, cái này thường đo ôm thấp hơn nè, ở cao hơn nè. Cái này là khoảng ví dụ như cái này là khoảng 8 ôm, đúng không? Thì cái này là khoảng 20 ôm nè. Rồi cái này là khoảng, hoặc là bom nó, tôi ví dụ thôi nha chứ không phải là cái nào cũng vậy. Được, cái này là khoảng nhiêu? Khoảng 3 ôm đó, 3 ôm, nhỏ hơn để có cái cuộn để nó kích thằng này thôi, nó nhỏ hơn. Thì các bạn đo cái biến áp nào nó có như vậy thì các bạn có thể làm được nha. Ok rồi, xin chào, hẹn lại các bạn video sau nha. Cho em đặt mạch của thầy em lấy nhiều. Rồi ok, bye bye các bạn nha. Rồi có gì các bạn ấy nha. Bữa nay chắc ngày mai là mình không có livestream các bạn. Ngày mai thứ hai mình không có livestream nha. Mình sẽ để dành công việc để mình sắp xếp và sửa chữa cho cái cửa hàng mình để bán hàng đó các bạn. Bán hàng để cho các bạn để kiếm thu nhập, chứ còn dạy gì hoài cũng không có miếng thu nhập nào hết á. Đó, và tốn rất là nhiều thời gian, nên bây giờ mình phải thấy không, sắp kệ là để bán hàng cho các bạn. Các bạn mua đồng hồ, đèn led rồi đó. Chưa có up hình trên web nhiều nha các bạn, chưa có up hình lên trên web nhiều để cho các bạn có nhiều sản phẩm để còn mua, để ủng hộ thầy Mò. Thầy Mò chơi chảy về cái việc kinh tế thì mình còn thời gian mình học hỏi rất là nhiều ha. Rồi bye bye các bạn, hẹn các bạn video sau nha. Nếu có thời gian thì qua TikTok chơi chút xíu. Rồi bye bye.